and pain. Và đôi khi thì cái sự chuyển hóa bản thân nó là một cái tác dụng phụ không thể tránh khỏi được khi mà cuộc đời của bạn bỗng dưng gặp phải hàng loạt những nỗi đau hay là hàng loạt những cái sự kiện không mong muốn. Sometimes we dive headfirst into the journey that we feel called to. Đôi khi thì chúng ta cảm thấy như cái sự chuyển hóa bản thân là một cái tiếng gọi, và vì thế chúng ta cứ thế dấn thân vào cái cuộc hành trình đó. But other times we end up clinging desperately to what was. Tuy nhiên thì cũng có lúc chúng ta lại cảm thấy muốn bám víu một cách tuyệt vọng vào những cái điều quen thuộc với bản thân ở trong quá khứ. Like a terrified butterfly, unwilling to let go of the empty casing that once housed the caterpillar. Cũng giống như cái cách mà một con bướm đang sợ hãi thì bám víu lấy cái lớp vỏ bọc hay là cái kén mà đã từng bao bọc nó trong quá khứ khi nó còn là một chú sâu. Life is excruciating, painful, and dark when trapped in the cell of our resistance to change. Cuộc đời của chúng ta thì sẽ thật là đau đớn và tăm tối biết bao nếu như chúng ta bị giam cầm trong cái nhà tù của việc cưỡng lại sự thay đổi. And this is why so many people need a transformation coach to guide them through the process of following through on their dreams and creating changes that last. Và chính vì lý do đó nên là rất nhiều người cần đến một cái người life coach chuyển hóa để mà dẫn dắt họ vượt qua được cái quá trình đó là đạt được ước mơ, đạt được mục tiêu cũng như là tạo ra được những cái sự thay đổi bền vững. As a transformation coach, you can help your clients choose to stop submitting to a life of mediocrity and unfulfillment. Trong tư cách là một người life coach chuyển hóa thì các bạn có thể giúp cho khách hàng đưa ra được cái sự lựa chọn rằng là họ sẽ không còn chấp nhận một cuộc đời tầm thường và không trọn vẹn nữa. And instead, discover that their life has a greater purpose. Và thay vào đó thì khám phá ra được rằng là cuộc đời của họ có một cái mục đích cao cả hơn. You can help them embrace that they are the hero of their own journey. Và các bạn có thể giúp cho khách hàng nhận ra được rằng là họ mới là người hùng trong cái câu chuyện cuộc đời của chính bản thân mình. That they no longer have to see their pain or challenges as obstacles that are holding them back. Đồng thời thì bạn có thể giúp cho khách hàng nhận ra rằng là họ không cần phải xem những cái trở ngại hay những thử thách mà họ gặp phải là những điều mà đang cản trở họ nữa. But instead use them as stepping stones to a greater purpose. Mà thay vào đó thì sử dụng chúng làm bàn đạp để đạt được những cái mục đích hay là những cái sứ mệnh cao cả hơn. You can empower them to stop allowing others to write the chapters of their life story. Bạn cũng có thể truyền sức mạnh cho khách hàng, chấm dứt cái việc là để cho những người xung quanh hay để cho những người khác viết lên câu chuyện cuộc đời của họ. And decide once and for all to live life on their terms. Và đưa ra một cái quyết định rằng là đã đến lúc họ phải tự nắm quyền quyết định với cuộc sống của bản thân mình. So transformation is an inside job and change is a process. Cái sự chuyển hóa bản thân thì là một điều xảy ra phải xảy ra từ bên trong, và cái sự thay đổi là cả một quá trình. This course will provide you proven practical processes to use with your clients to successfully create life change. Và vì thế nên khóa học này sẽ cung cấp cho các bạn những cái công cụ và những cái quy trình mà đã được chứng minh hiệu quả để giúp cho khách hàng có thể thực hiện được những cái sự thay đổi trong cuộc sống. But even more importantly, it will provide a 7-step process for totally transforming a client's life from the inside out. Tuy nhiên thì quan trọng hơn, họ sẽ cung cấp cho các bạn một quy trình bao gồm 7 bước để mà các bạn có thể giúp cho khách hàng đạt được cái sự chuyển hóa toàn bộ đối với cuộc sống của bản thân mình. In this course, you will learn how to help your clients identify the blocks that hold them back so they can become unstoppable. Trong khóa học này thì các bạn sẽ được học cách đó là giúp cho khách hàng có thể nhận ra được những trở ngại gì đang cản trở họ phát triển để họ có thể trở thành bất khả chiến bại. Help them overcome fear of change and rejection and failure so that Thứ hai là các bạn có thể giúp cho khách hàng vượt qua được những cái nỗi sợ, chẳng hạn như là nỗi sợ bị từ chối, nỗi sợ thất bại hay là nỗi sợ đau đớn. They can feel confident going for their dreams. Để mà họ có thể cảm thấy tự tin trong cái việc là theo đuổi những ước mơ của mình. Also help them develop self-mastery by reprogramming limiting beliefs, developing a growth mindset so they know that without a doubt,
that nothing can stand in their way again of creating the life that they want. Quan trọng nhất là các bạn có thể giúp cho khách hàng làm chủ được bản thân bằng cách là loại bỏ những cái niềm tin hạn hẹp cũng như là hình thành nên một cái tư duy phát triển để một lần nữa họ nhận ra được rằng là không gì có thể ngăn cản họ bước về phía trước. Also get absolutely clear about what they really want and who they really are so they can stop living everyone else's dream and invite your clients to. Và một điều nữa đó là các bạn có thể giúp cho khách hàng nhận ra được là họ thực sự muốn điều gì và con người thực sự của họ là ai để họ có thể chấm dứt cái việc là sống vì những cái ước mơ của người khác. Really join you on a quest for transformation that will lead them on a hero's journey. Và cuối cùng thì các bạn sẽ có thể khuyến khích được khách hàng cùng tham gia với mình ở trong cái hành trình chuyển hóa bản thân hay là bước chân vào cái hành trình của một người hùng. To a place where they really can do what they dream of and become all that they're meant to be. Và hành trình này thì sẽ đưa khách hàng đến một cái nơi mà ở đó họ có thể làm được bất cứ điều gì họ muốn cũng như là họ có thể trở thành con người mà họ sinh ra để trở thành. Joelle and Natalie Rivera of Transformation Academy are các giảng viên của chúng ta trong khóa học này là Joelle và Natalie là hai người sáng lập của Học viện Chuyển hóa. life coach trainers and entrepreneurs who have trained hundreds of thousands of people from around the world. Hai giảng viên thì là các nhà đào tạo life coach mà đã đào tạo cho hàng trăm nghìn học viên đến từ khắp thế giới. Their content is based on their educational backgrounds in psychology and education. Các nội dung mà hai giảng viên truyền đạt thì được dựa trên cái nền tảng giáo dục của họ về các lĩnh vực như là tâm lý học và giáo dục. Nearly 2 decades of experience in the fields of life coaching, social services, and entrepreneurship. Cũng như là dựa trên cái kinh nghiệm họ đã tích lũy được sau gần 2 thập kỷ làm việc trong lĩnh vực là life coach, công tác xã hội cũng như là kinh doanh. Vậy thì đầu tiên chúng ta sẽ đi vào tìm hiểu thế nào là một người life coach chuyển hóa. And again, without So welcome. This lecture is brought to you by the movie Up. Chào mừng các bạn đến bài học tiếp theo. Bài học này thì được mang đến cho các bạn bởi hãng Disney và bộ phim Vút Bay. Okay, maybe it's not really, but the movie Up actually played a vital role in our lives and we want to share that with you. Thực ra thì tôi đùa thôi và bài học này thì không liên quan gì đến hãng Disney cả. Tuy nhiên thì cái bộ phim Vút Bay thì đã thực sự đóng một cái vai trò rất là lớn trong cuộc đời của chúng tôi. Và vì thế nên là chúng tôi muốn chia sẻ một điều này với các bạn ở trong bài học này. Let me give you a little background. So at the time we were running 5 different businesses. Đầu tiên thì tôi muốn giới thiệu cho các bạn một chút về quá khứ của chúng tôi. Đó là cái thời điểm mà chúng tôi đang vận hành cùng một lúc, vận hành 5 doanh nghiệp cùng một lúc. We're burned out and really we felt like something was missing in our lives. Ở thời điểm đó thì chúng tôi cảm thấy rất là kiệt sức và cảm thấy dường như là có điều gì đó đang thiếu đi trong cái cuộc sống của chúng tôi. And then we happened to watch the movie Up. Nhưng mà một ngày thì chúng tôi tình cờ xem được cái bộ phim Vút Bay này. And if you've never seen it, there's this one scene that shows the main character and his wife. Và nếu như bạn chưa từng xem bộ phim Vút Bay này thì là trong bộ phim này nhân vật chính và kể về câu chuyện của nhân vật chính và người vợ của ông ấy. They met when they were little kids. And it shows their life together and that right from the very beginning they had this dream that they wanted to go to this amazing waterfall. Hai người họ thì gặp nhau, quen biết nhau từ khi còn nhỏ và đã dành toàn bộ cuộc đời, phần còn lại cuộc đời cùng với nhau. Và ngay từ đầu thì họ đã có một cái ước mơ, đó là sẽ được cùng nhau đi đến một cái thác nước trông rất là tuyệt đẹp. And they even had a jar where they kept collecting coins that they were going to use to go on that trip. Thậm chí là họ còn họ còn có một cái hũ mà họ có thể cho các đồng xu ở đấy để tiết kiệm tiền, để một ngày nào đó họ sẽ dùng cái khoản tiết kiệm đó để thực hiện cái chuyến đi trong mơ của mình.
on that adventure together. But it shows that throughout their life, things kept happening and they never made it a priority. Tuy nhiên thì sau đó trong cuộc sống mọi chuyện cứ xảy ra với họ trong cuộc sống và họ không bao giờ có cơ hội được đặt ưu tiên cho cái chuyến đi đấy cả. And they kept like cracking open the bottle to use the coins for something else that happened in life. Và kết quả là họ cứ hết lần này đến lần khác đập cái hũ tiết kiệm đó ra để mà sử dụng khoản tiền tiết kiệm cho những công việc khác trong cuộc sống. And I won't ruin it for you, but in the end, they never went. And the whole rest of the movie is the story about him having to go alone on the adventure he never took with his wife. Và kết cục là cuối cùng hai người họ không hề thực hiện chuyến đi này cùng với nhau, mà cái nhân vật chính của chúng ta cuối cùng đã phải tự mình đi đến cái thác nước đó mà không có người vợ của mình bên cạnh nữa. And we actually put a link in the last lecture for you to take a look at if you want to see it. But again, it really shows how most people wait. Và cái bộ phim này thì nó đã cho chúng tôi thấy được rằng là, hay là cho chúng ta thấy được rằng là trong cuộc sống hầu hết mọi người đều trì hoãn hay đều chờ đợi. They put off their dreams. They put themselves not as a priority in their lives. Họ trì hoãn cái việc thực hiện ước mơ của mình và họ không bao giờ đặt bản thân làm ưu tiên trong cuộc sống của mình cả. They really let others really determine when they can and cannot do, giving up their dreams, really what they want, what they desire, until it's too late for them to actually do it. Họ để cho người khác quyết định rằng là họ phải làm gì hay là họ nên làm gì, và kết cục là họ từ bỏ những cái ước mơ hay là những cái mong muốn của bản thân, và hay là trì hoãn nó cho đến khi mọi việc đã quá trễ và họ không còn khả năng làm điều đó nữa. And so for us, that movie just re-inspired us to remember what our true priorities were, what our passions were. Và đối với chúng tôi thì bộ phim này đã truyền lại cho chúng tôi cảm hứng để nhớ ra rằng là những cái đam mê thực sự hay là những cái ưu tiên thực sự của bản thân là gì. And the things that really drove us to live our life the way that we wanted, and cũng như là những điều gì thì là những nguồn động lực để chúng tôi sống cái cuộc đời mà mình mong muốn. It led to a great change in our lives. Và vì thế nên là bộ phim này đã dẫn đến một cái sự thay đổi rất là vĩ đại trong cuộc sống của chúng tôi. A total transformation. And so your hay nói cách khác là một cái sự chuyển hóa hoàn toàn. role as a coach is to help people who want to go for their dreams so that they stop putting it off. Và vì thế nên là cái trách nhiệm của bạn trong vai trò là một người life coach chuyển hóa, đó là giúp cho những người đang muốn thực hiện ước mơ của mình chấm dứt cái việc trì hoãn việc đó lại. So your role as people dreams so that they stop putting it off and help them reawaken those deeper meanings and desires that they have that they've forgotten. Cũng như là giúp họ có thể làm thức tỉnh được những cái ý nghĩa sâu xa cũng như là những cái mong muốn mà họ có thể là họ đã lãng quên mất. So that they don't make the same mistake. Để họ không phạm phải cái sai lầm như là hai nhân vật ở trong bộ phim. And really, it's kind of empowering. That's why I love being a coach, because you are helping people transform their lives. Và đó cũng chính là cái điều mà tôi thích nhất ở công việc là làm một life coach, đó là chúng ta đang giúp cho người khác chuyển hóa cuộc đời của họ. Before it's too late, you're helping them take control of their story. Và chúng ta đang giúp cho họ có thể nắm quyền kiểm soát đối với câu chuyện cuộc đời của bản thân mình. You're helping them have clarity of what they want and why they want it. Các bạn chúng ta giúp cho họ xác định được rõ ràng rằng là họ muốn điều gì cũng như là vì sao họ lại muốn những điều đó. And really impact of not having the clarity in their life, you're making it clear to them that if they don't do the things that they want, it's going to hold them back from living the dreams and their desires. Và chúng ta cũng cho họ thấy rõ được rằng là nếu như họ không làm những điều mình muốn thì điều đó sẽ cản trở họ sống được, cản trở đạt được những ước mơ cũng như là mong muốn của bản thân. And again, without that clarity, they're going to be going for goals and dreams and trying to make changes that aren't even really what they want, which is what happens to a lot of people. So và nếu như họ không nhìn rõ ra được điều đó thì mặc dù là có thể họ đang cố gắng thay đổi rồi, họ đang cố gắng đạt được mục tiêu, cố gắng đạt được ước mơ rồi,
Nhưng mà khả năng cao là đó không phải là những cái mục tiêu hay là đó không phải là những ước mơ của chính bản thân họ. Needless to say, being a transformation coach is an extremely important role to be playing. Và điều này thì xảy ra với rất là nhiều người. Vì thế nên là vì thế nên là cái công việc là life coach chuyển hóa là một cái vai trò, là một trách nhiệm rất là quan trọng. And especially because once people make that decision that they want to create lasting change, Và đặc biệt là một khi mà một ai đó đã đưa ra quyết định rằng là họ muốn tạo ra những sự thay đổi bền vững trong cuộc sống của mình, that they want to be all that they are, the truth is that the journey is not always easy. Hay là họ đưa ra quyết định rằng họ muốn phải sống đúng với bản thân của mình, thì có một sự thực rằng cái hành trình đó sẽ không dễ dàng. Yeah. And it's not always about sunshines and flowers and running in the field and this dream like that they make it in the movies. Hành trình đó thì nó sẽ không trải đầy hoa, hay là nó sẽ không chỉ có ánh nắng mặt trời, hay là chỉ có cầu vồng, giống như là những gì được thể hiện trong phim ảnh. Reality is that we have ups and downs, and that sometimes our challenges are our biggest blessings. Mà sự thực là cái hành trình đó sẽ đầy những cái chông gai và sẽ đầy những cái thăng trầm. Tuy nhiên thì chính những thử thách lớn nhất sẽ lại là những cái niềm may mắn lớn nhất của chúng ta. And I love something that Jim Carrey said is that we kind of run away from rain clouds, but sometimes we need those rain clouds to really nurture and help our flowers grow. Và tôi rất là tâm đắc với một câu nói của diễn viên Jim Carrey, đó là đôi khi thì chúng ta hay là thường thì chúng ta muốn chạy trốn khỏi cơn mưa. Tuy nhiên thì đôi khi chúng ta lại cần chính những cơn mưa đó thì mới có thể nuôi dưỡng cũng như là giúp cho những cái bông hoa của chúng ta nở rộ. And so all the challenges that our clients go through and that we go through, you know, is kind of a stepping stone for us. Và vì thế thì tất cả những cái thử thách mà bản thân chúng ta hay là những khách hàng của chúng ta gặp phải trong cuộc sống thì chúng đều là những cái bàn đạp. And that's one of the most powerful things that we've learned how to reframe. And one of the things that we'll be teaching you in the course is how to help your clients understand that their challenges and obstacles and what created pain could be one of the biggest blessings. Và đó cũng là một cái kỹ năng hay là một cái công cụ mà chúng tôi sẽ dạy cho các bạn ở trong khóa học này. Đó là giúp cho khách hàng có thể thay đổi được cái nhận thức của mình về việc rằng là những cái thử thách hay là những trở ngại mà họ phải, hay là những nỗi đau mà họ phải trải qua thì lại chính là những cái niềm may mắn hay là những cái vận may lớn nhất To helping them transform their lives. Mà sẽ giúp cho họ có thể chuyển hóa được cuộc đời của bản thân mình. And you're also going to help them learn what true confidence is. Đồng thời thì các bạn cũng sẽ giúp cho khách hàng học được rằng là cái sự tự tin thực sự nó là gì. Not just a belief and a trust that they are going to be successful, but a belief in themselves that no matter what the challenge. Sự tự tin thực sự nó không phải là một cái niềm tin rằng là khách hàng sẽ thành công. Challenges are that they're going to find a way to live their life on purpose. Mà sự tự tin đúng ra là cái niềm tin rằng là cho dù họ có gặp thử thách gì đi chăng nữa thì họ vẫn sẽ tìm ra một cách để sống đúng và sống đúng với bản thân mình và thực hiện được cái mục đích sống của mình. They're going to develop an identity based on who they really are, not all of the things that everyone in their life has always told them that they should do or be. Và họ cũng sẽ học được cách, hay là các bạn cũng phải giúp cho họ xây dựng được một cái bản ngã dựa trên cái con người thật của mình, chứ không phải dựa trên những cái điều mà những người khác bảo với họ rằng là họ nên làm hay là họ phải làm. And really also gain some practical tools that are going to help them create change and recognize that. Và hơn thế nữa thì các bạn cũng sẽ được cung cấp những cái công cụ rất là thực tiễn để mà các bạn có thể sử dụng để giúp cho khách hàng kiến tạo sự thay đổi. Really, change and transformation is an inside job. It's really about yourself, và đồng thời nhận ra rằng là cái sự thay đổi hay là cái sự chuyển hóa nó phải là một cái điều xảy ra từ bên trong và phải xuất phát từ chính bản thân họ. Your psychology, about understanding some of the things that you need to transform within yourself and not look at the exterior world to really transform you. Hay nói cách khác là họ phải tìm kiếm cái sự chuyển hóa từ bên trong bản thân mình, chứ không phải là một cái ở đâu khác ở thế giới bên ngoài.
that you're the one in control of that you're the one that can really make those changes to be able to move forward. Họ mới chính là người nắm quyền kiểm soát, họ mới chính là người tạo ra cái sự thay đổi mà giúp cho bản thân họ tiến về phía trước. And so you are going to have those practical tools that are going to help them through the transitions in their life. Và vì thế nên là các bạn sẽ được học những cái công cụ rất là thực tiễn để giúp cho khách hàng có thể vượt qua được những giai đoạn chuyển tiếp trong cuộc sống. But even more importantly, you're going to have a strong understanding of the psychology of change. Tuy nhiên thì quan trọng hơn nữa đó là các bạn sẽ được học về những cái nền tảng tâm lý học đằng sau cái sự thay đổi. And how to help them overcome their fear of change or fear of anything else for that matter. Và từ đó thì các bạn có thể giúp khách hàng vượt qua được cái nỗi sợ sự thay đổi hay là bất cứ một nỗi sợ nào khác. And those hard decisions that they're struggling to make, or those moments where they know what they're supposed to do, but they just can't get themselves to act because all of that stems from a mindset. Và các bạn có thể giúp cho khách hàng hiểu được ra rằng là tất cả những cái quyết định khó khăn mà họ đang không thể đưa ra được, hay tất cả những khoảnh khắc mà họ biết được rằng là họ phải làm gì, tuy nhiên thì họ lại chưa dám làm. Thì tất cả những điều đó thì nó xuất phát từ cái cách suy nghĩ hay cách tư duy của họ mà thôi. And that's really what being a transformation coach is all about. It's not just about the change. It's about the inner transformation. Và đó mới chính là cái mục đích của cái công việc là life coach chuyển hóa. Điều quan trọng không phải là những sự thay đổi bản thân những sự thay đổi, mà điều quan trọng phải là một cái sự chuyển hóa hoàn toàn đến từ bên trong. It's also about helping clients develop goals that are attainable, actionable. Và bên cạnh đó thì cái công việc life coach chuyển hóa còn là giúp cho khách hàng đặt ra được những cái mục tiêu cho bản thân, mà những cái mục tiêu đó phải thực tiễn và những mục tiêu mà họ có thể thực hiện được ngay từ bây giờ. Can I help them move forward? And with all that said, I also want to remind you that there's a big difference between coaching and therapy. Và bên cạnh đó thì chúng tôi muốn nhắc nhở các bạn lại một lần nữa, đó là life coach và trị liệu tâm lý thì hoàn toàn khác nhau. So when you're working with your clients, you got to recognize that if they have a psychological disorder, whether severe anxiety, depression, or other things. Vì thế nên là khi mà các bạn làm việc với một khách hàng và các bạn nhận ra rằng là họ đang gặp phải những cái rối loạn hay là những cái vấn đề về tâm lý, chẳng hạn như là lo âu hay là trầm cảm hay bất cứ một rối loạn tâm lý nào khác that are impacting their lives, that you should be working with a trained professional and referring those people out so that they can thì các bạn thì họ trước tiên phải được chữa trị bởi một nhà trị liệu tâm lý chuyên nghiệp để giải quyết những cái rối loạn hay những cái vấn đề đó trước đã. Get the help they need. And at the same time, it doesn't mean that they can't work with you, because a lot of times a coach can work in conjunction with a mental health therapist to really help them. Điều đó thì không có nghĩa rằng là họ không thể làm việc với bạn ngay từ bây giờ, bởi vì là nhiều khi thì nhà life coach và nhà trị liệu tâm lý sẽ làm việc đồng thời với cùng một khách hàng. You don't want to do them a disservice unless you're a mental health practitioner. You don't want to do them a disservice and not help them get the help that they need from that perspective, while you still help them achieve their dreams and desires. Tuy nhiên thì các bạn trước khi mà họ có thể thực hiện được ước mơ hay là những mong muốn của bản thân thì họ phải được điều trị để mà giải quyết những cái vấn đề hay những cái rối loạn tâm lý trước đã. And so, more than anything, we just want you to know how important the role of a transformation coach is. Và trên tất cả thì chúng tôi muốn các bạn hiểu được rằng là cái vai trò của một người life coach chuyển hóa nó quan trọng đến thế nào. Because if you are watching this, then that means that you have been through transformation yourself. Bởi vì là nếu như các bạn đang xem cái video này hay là các bạn đang tham gia cái khóa học này, thì điều đó có nghĩa rằng là bản thân các bạn cũng đã trải qua cái sự chuyển hóa bản thân rồi. Because once you go through it, it's like it automatically gives you this drive to want to help everybody that you can find. Bởi vì là khi một người đã trải qua, bản thân họ đã trải qua cái sự chuyển hóa, thì cái điều đó sẽ mang đến cho họ một cái động lực, đó là phải giúp cho tất cả những người xung quanh cũng đạt được điều đó. To go through it themselves, because you understand what's on the other side of those challenges. And
Bởi vì là các bạn hiểu được rằng khi mà vượt qua được những cái thử thách, khi mà vượt qua được những rào cản để chuyển hóa thì một người sẽ đạt được những cái điều tốt đẹp như thế nào. And those changes that are really difficult to make. And you know that once you allow yourself to be who you are and you embrace that everything about your dream is right. Bởi vì là một khi các bạn nhận ra được rằng là con người thực sự của các bạn nó tốt đẹp đến như thế nào, cũng như các bạn chấp nhận được rằng là những cái ước mơ của mình thì hoàn toàn là đúng đắn. It's not wrong like you've been being told, and that you have a deeper mission on this earth. Và rằng là các bạn được sinh ra trong cuộc đời này với một cái sứ mệnh cao cả hơn. Once you embrace that, which you have, then you understand how important it is to go through this process. Thì các bạn sẽ hiểu được cái tầm quan trọng của việc mà trải qua cái quá trình chuyển hóa bản thân thì nó quan trọng đến như thế nào. And so in this course, our goal is to provide you the tools so that you can help people, you can guide them along their own hero's journey. Và vì thế nên trong khóa học này chúng tôi sẽ cung cấp cho các bạn những cái công cụ cần thiết để các bạn có thể dẫn dắt được những người khác vượt qua được cái hành trình chuyển hóa bản thân hay là cái hành trình người hùng của họ. And for me and for us, transformation is so inspiring, and this course is really, even the name of our company is Transformation. Và đối với bản thân chúng tôi thì cái sự chuyển hóa cũng đóng vai trò rất là quan trọng. Ngay cả tên của công ty của chúng tôi thì nó cũng là Học viện Chuyển hóa. Because, for example, for me, I came from a background of failing college or being a college dropout, being told I would never amount to anything. Cá nhân tôi thì ở trong quá khứ tôi đã từng bị đánh trượt khi mà còn học đại học. Tôi đã từng người khác nói với tôi rằng là tôi sẽ chẳng làm được gì trên đời này cả. Having friends, being lost in the streets and struggling and really not having any direction. Và tôi đã từng có những thời điểm mà không hề có một định hướng nào cho bản thân. All of a sudden, being able to help people from all over the world and living on purpose. Thì tôi đã chuyển hóa được từ cái quá khứ đó thành hiện tại, đó là tôi có thể giúp đỡ được cho rất nhiều người đến từ khắp thế giới và sống đúng với cái mục đích sống của bản thân mình. And that's really what transformation is about. I look back at pictures and things in my past and be like, who is that? Và đó cũng chính là mục đích của cái việc chuyển hóa. Bởi vì là bây giờ khi mà tôi nhìn lại những cái hình ảnh hay những cái ảnh chụp của tôi trong quá khứ thì tôi nghĩ trong đầu rằng là đó là ai. I don't recognize that person. Maybe physically he looks like me, but even the energy, everything feels different. Gần như là tôi không nhận ra được con người đó nữa. Có thể là về ngoại hình thì cái con người đó vẫn trông giống như tôi. Tuy nhiên thì cái trường năng lượng của con người đó thì đã hoàn toàn thay đổi. Why? Because I truly transformed and I became aligned with my purpose and my higher calling. Và lý do cho việc đó là tôi đã thực sự chuyển hóa được bản thân và tôi đang sống đúng với cái mục đích sống hay là cái tiếng gọi cao cả hơn của bản thân mình. And as a coach, you're going to help people do the same things. And hopefully even the course gives you. Và trong tư cách là một người life coach chuyển hóa thì các bạn hoàn toàn có khả năng giúp cho người khác làm được điều đó. Tools that helps you quantum leap your life and your purpose and your dream and find meaning in everything that you experience. Và trong khóa học này thì các bạn sẽ được cung cấp những cái công cụ, những quy trình để các bạn có thể tạo ra được cái bước nhảy vọt trong cuộc sống để đạt đến được những cái mục đích sống, những cái ước mơ hay là những cái ý nghĩa của cuộc đời. And I also went through several periods of transformation. Và cá nhân tôi thì cũng giống như anh Joe thì tôi cũng đã trải qua rất nhiều những cái giai đoạn chuyển hóa trong cuộc sống. And really it all started for me with that realization that for a decade I had been living everyone else's dream. Và cái sự chuyển hóa đó nó xuất phát từ cái việc rằng là tôi nhận ra được trong rất nhiều năm thì mình đã sống cái ước mơ của những người khác. And because I was holding who I really was inside, I was burnt out and I just didn't feel alive anymore. Và điều đó thì khiến cho tôi cảm thấy kiệt sức và cảm thấy là không còn một chút sức sống nào nữa. And it triggered a series of events that I will get into in another video. And we both share some of our own personal transformation throughout the course so that you understand that we know exactly what it's like. Và những câu chuyện chuyển hóa này thì chúng tôi sẽ chia sẻ thêm trong những cái video sau của khóa học để các bạn có thể biết hiểu được rằng là chính bản thân chúng tôi hiểu rất rõ cái quá trình chuyển hóa nó như thế nào, bởi vì chính bản thân chúng tôi đã vượt qua được quá trình đó. And that
transformation is an ongoing process. Sometimes you go through the complete metamorphosis more than once in a lifetime. Và một điều nữa đó là cái sự chuyển hóa, nó là một quá trình nó diễn ra liên tục. Đôi khi thì các bạn có thể trải qua cái sự lột xác hoàn toàn nhiều hơn một lần trong cuộc đời mình. So that might be you as well, and it might be your clients. And just, we are excited knowing that everything that we've been using on ourselves for years, that we have used with our clients for years, is now going to be in your hands. So Và chúng tôi rất vui khi mà những cái công cụ hay những cái điều mà chúng tôi đã sử dụng cho bản thân mình cũng như là cho những khách hàng của chúng tôi thì bây giờ chúng tôi sẽ chia sẻ cho các bạn. you can do with it what you want. You can turn it into your own custom program. Và những cái chia sẻ, những kiến thức mà chúng tôi sẽ truyền đạt này thì các bạn có thể sử dụng bằng bất cứ cách nào các bạn muốn. Các bạn có thể biến nó, điều chỉnh nó hay là biến nó thành cái chương trình live coach của riêng mình. You can use the processes we teach you exactly as we present them because we know they work. Hay là các bạn cũng có thể sử dụng nguyên si những cái công cụ hay những cái quy trình mà chúng tôi sẽ chia sẻ, bởi vì là chúng đều đã được chứng minh hiệu quả rồi. Use them personally, but regardless of what you do, just make sure you pay forward the transformation you've experienced and make the difference that you're made to make in this world. Tuy nhiên thì dù thế nào đi chăng nữa, dù làm thế nào chăng nữa thì các bạn cũng hãy đảm bảo rằng các bạn sẽ giúp cho thêm nhiều người khác cũng đạt được cái sự chuyển hóa để mà các bạn có thể tạo ra được cái sự thay đổi trong cuộc sống mà các bạn được sinh ra để tạo ra. And just remember, if you have any questions, concerns, let us know. We're here to serve you, and we're here to help you become the best coach. Thank you. Let's get started. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu nội dung của khóa học. Transformation is an inside job. Cái sự chuyển hóa bản thân là một điều xảy ra từ bên trong. And change, on the other hand, is a process. Còn cái sự thay đổi thì nó là cả một quá trình. You see, nothing stands still in life. Như các bạn có thể thấy thì trong cuộc sống này không có điều gì đứng nguyên một chỗ. Change is constant. It's inevitable. Cái sự thay đổi thì nó xảy ra một cách liên tục và không ai có thể ngăn cản cái sự thay đổi được. And science has shown us that the entire human body, every cell, completely regenerates itself within a span of about 7 years. Và khoa học thì đã cho thấy rằng là các tế bào trong cơ thể người thì sẽ tái tạo và được đổi mới hoàn toàn ở trong vòng khoảng 7 năm. Brain scientists and psychologists have agreed that in each moment, our brains are taking in new information. Các nhà khoa học về não bộ cũng như là các nhà tâm lý học thì đều thống nhất với nhau rằng là trong từng khoảnh khắc thì não bộ của chúng ta đều đang tiếp thu những thông tin mới. And our minds are constantly assimilating this information into our neural network of thoughts, beliefs, and associations. Và cái mạng lưới não bộ hay là mạng lưới thần kinh của chúng ta thì đang liên tục tích hợp những cái thông tin mới này vào cái mạng lưới những cái niềm tin hay là mạng lưới những cái suy nghĩ của chúng ta. So you cannot have a new experience without it literally changing your mind. Và vì thế nên là khi các bạn có một cái trải nghiệm mới thì một điều chắc chắn rằng là những điều đó nó đang thay đổi trí não hay là thay đổi não bộ của các bạn. And life cannot exist without continuous growth and expansion. Và sự sống hay là cuộc sống thì không thể tồn tại mà không liên tục thay đổi hay liên tục mở rộng hay liên tục phát triển. You're actually changing as you listen to these words. Và khi các bạn đang lắng nghe những lời tôi đang nói thì các bạn đang thay đổi rồi. You are moving, growing, expanding, and changing. Các bạn đang dịch chuyển, đang phát triển, đang mở rộng và đang thay đổi. It's no secret that the world around you is constantly changing too. Và cũng giống như vậy thì cái thế giới xung quanh bạn cũng đang thay đổi một cách liên tục. So there's no question. You are changing. Và vì thế thì không nghi ngờ gì cả, các bạn đang trong quá trình thay đổi.
And the wonderful thing about this human experience is that you have the power and ability to direct changes in your life. Và điều tuyệt vời cũng là điều quan trọng ở đây, đó là các bạn có quyền kiểm soát những sự thay đổi của cuộc sống của mình nó xảy ra theo chiều hướng nào. In fact, what you feel, think, say, and believe about your life is constantly putting change into motion. Thực tế thì khi mà tất cả những cái cảm xúc, tất cả những cái suy nghĩ hay những cái niềm tin về cuộc sống của các bạn thì đang liên tục tạo ra sự thay đổi. Regardless of whether you realize it or not. You are creating your life as you go along. Cho dù các bạn có nhận ra hay là các bạn có chủ đích làm như thế hay không. So you might as well create it intentionally. Và nếu như các bạn đang liên tục thay đổi, cho dù các bạn có muốn hay không, thì tại sao chúng ta lại không thay đổi một cách có chủ đích? And all that's required is a choice. Và tất cả những điều bạn cần làm để làm được điều đó là phải đưa ra một lựa chọn. You are at a choice point. Giờ đây các bạn đang ở một cái điểm mà các bạn phải có quyền đưa ra lựa chọn. You can choose to continue to go on with your life as you currently are living it. Các bạn có thể lựa chọn là tiếp tục cái cuộc sống hiện tại mà không có gì thay đổi. Letting the external world and your past dictate what you experienced. Trong đó thì các bạn để cho những cái ngoại cảnh hay để cho quá khứ của mình quyết định xem là bạn trải qua cuộc sống như thế nào. Or you can choose to create your life to be everything that you dream. Hay là các bạn có thể lựa chọn sống một cuộc sống theo đúng những cái ước mơ của mình. Now, this being the case, you would think that we humans might be more accustomed to the change process. Và nếu như cái sự thay đổi là điều không thể tránh khỏi và được một điều đang xảy ra một cách liên tục, thì các bạn có thể nghĩ rằng là con người sẽ rất quen với cái quá trình thay đổi này rồi. But instead, we often live in resistance to it, or even fierce opposition. Tuy nhiên thì có một thực tế, đó là con người thường cưỡng lại cái sự thay đổi hay thậm chí là phản kháng lại một cách rất là mạnh mẽ. And therefore, we resist life itself. Và khi chúng ta cưỡng lại sự thay đổi thì cũng đồng nghĩa với việc chúng ta đang cưỡng lại cái sự sống, hay là chúng ta đang chối bỏ cái cuộc đời. And we often sabotage our efforts to change because we fear that if we change, then we're going to lose something. Và cái lý do của việc chúng ta thường cưỡng lại cái sự thay đổi, đó là chúng ta cảm thấy sợ rằng là mình sẽ đánh mất một điều gì đó. Maybe it's our friends, our security, our identity. Chẳng hạn như là có thể là chúng ta sẽ đánh mất một người bạn, hay là chúng ta sẽ đánh mất cái sự an toàn, hay chúng ta đánh mất cái bản ngã, cái bản sắc của cá nhân mình. And so making intentional change is a process. Và vì thế cái việc mà tạo ra cái sự thay đổi cách có chủ đích thì nó phải là cả một quá trình. It involves identifying what we want, anticipating mental and practical obstacles. Và cái quá trình này thì nó bao gồm các bước. Đầu tiên là xác định mình muốn điều gì. Thứ hai đó là dự đoán được hay chuẩn bị cho những cái trở ngại về mặt tâm lý hay những trở ngại trong thực tế mà mình có thể gặp phải. And creating action plans to get there. Và thứ ba là đặt ra những cái kế hoạch hành động để đạt được cái sự thay đổi của mình mong muốn. Now it can be challenging, but it's a process that can be learned and practiced. Và quá trình này thì có thể sẽ rất là đầy khó khăn và thử thách. Tuy nhiên thì các bạn hoàn toàn có thể học cũng như là luyện tập cách thực hiện quá trình này. But transformation is different. Tuy nhiên thì cái sự chuyển hóa nó lại khác với cái sự thay đổi. Transformation is an inside job. Đầu tiên thì sự chuyển hóa nó phải là một cái điều đến từ hay là xuất phát từ bên trong. Someone might change their job, change their relationship, or change their hair. Một người có thể thay đổi công việc, thay đổi các mối quan hệ, hay là thay đổi kiểu tóc chẳng hạn. But when someone transforms, everything changes.
Tuy nhiên thì khi cái sự chuyển hóa xảy ra thì tất cả mọi thứ đều thay đổi. They don't just make changes in their life circumstances, they dismantle the limiting beliefs that led to those undesirable circumstances in the first place. Khi sự chuyển hóa xảy ra thì chúng ta không chỉ thay đổi những cái hoàn cảnh không mong muốn trong cuộc sống, mà chúng ta phá bỏ đi bản thân những cái niềm tin hạn hẹp mà dẫn đến những cái hoàn cảnh không mong muốn đó từ đầu. They don't change an aspect of their life, they change the way they live their life. Chúng ta không thay đổi một khía cạnh nhất định trong cuộc sống, mà chúng ta thay đổi hoàn toàn cái cách chúng ta sống cuộc sống của mình. The way they think and feel, they change their identity, who they are. Chúng ta thay đổi cách chúng ta suy nghĩ, cách chúng ta cảm nhận, chúng ta thay đổi cả cái bản ngã của chính bản thân mình. When someone transforms, often the changes that they had been putting off happen naturally. Khi cái sự chuyển hóa xảy ra, thì những cái sự thay đổi mà chúng ta đã vốn đang trì hoãn từ quá khứ đến nay thì sẽ xảy ra một cách tự nhiên. It's easier to make difficult changes when who you are is no longer a match for the life that you're leaving behind. Khi mà cái con người của chúng ta, con người mới mà chúng ta muốn trở thành, nó không còn phù hợp với cái cuộc sống hiện tại của chúng ta nữa. Often the changes that they had been putting off happen naturally. It's easier to make difficult changes Những cái sự thay đổi mà đã từng rất là khó khăn sẽ xảy ra một cách dễ dàng hơn rất là nhiều. when who you are is no longer a match for the life that you're leaving behind. And so, in this course, we're going to explore everything it takes to transform from within. Vì vậy nên là trong khóa học này chúng ta sẽ khám phá tất cả những điều các bạn mà một người cần phải làm để chuyển hóa được từ bên trong. We'll explore everything from identity to the hero's journey and from limiting beliefs to developing a growth mindset. Chúng ta sẽ khám phá những cái chủ đề chẳng hạn như là bản ngã, chẳng hạn như là cái hành trình của người hùng, chẳng hạn như là những cái niềm tin hạn hẹp, hay là làm thế nào để hình thành nên được một cái tư duy phát triển. And we'll also address the process of creating lasting change, Và chúng ta cũng sẽ tìm hiểu về cái quá trình kiến tạo nên những sự thay đổi bền vững, including identifying what you really want, anticipating obstacles, and creating concrete action plans. Bao gồm các bước như là xác định xem mình thực sự muốn những điều gì, chuẩn bị cho những cái trở ngại mà mình có thể gặp phải, và cuối cùng là tạo ra một cái kế hoạch hành động cụ thể. But primarily, this course isn't about making changes. Và và một điều quan trọng đó là khóa học này thì không tập trung vào cái việc là làm thế nào để thay đổi, It's about being the change. mà nó tập trung vào cái việc là làm thế nào để sống cùng với cái sự thay đổi của bản thân mình. It's about becoming who you really are so you can make your unique impact on the world. Khóa học này quan tâm đến cái việc là làm thế nào để trở thành cái con người thực sự của bản thân mình, để mà các bạn có thể tạo ra được cái sự ảnh hưởng mà chỉ riêng các bạn có thể tạo ra ở trên thế giới. So I want to thank you for transforming with us. Và vì thế nên tôi muốn đưa ra lời cảm ơn vì các bạn đã chọn chuyển hóa cùng với chúng tôi. In this video, we're going to go over understanding why people change and why they would seek a transformation coach. Và trong bài học này thì chúng ta sẽ tìm hiểu là vì sao mà khách hàng lại muốn thay đổi, cũng như là vì sao mà khách hàng lại tìm đến một người life coach chuyển hóa. So why would people seek change or transformation? Vậy thì tại sao mà khách hàng lại tìm kiếm cái sự thay đổi, hay là muốn đạt được cái sự chuyển hóa bản thân? Well, there are four main reasons that people tend to make substantial life changes. Có 4 lý do mà có thể dẫn khách hàng đến một cái quyết định là họ phải đưa ra được những cái sự thay đổi trong cuộc sống.
And as a coach, it's important to understand where your clients are coming from. Và khi các bạn làm life coach thì một điều rất quan trọng là các bạn phải biết được rằng là lý do mà khách hàng của mình đang life coach tìm kiếm cái sự chuyển hóa là gì. Meaning, why are they seeking help with change? Và hay là cách khác là vì sao họ lại tìm đến bạn để mà được giúp đỡ trong cái việc tạo ra sự thay đổi. But also, it's important to understand what type of changes that you want to be focusing on with your transformation coaching. Tuy nhiên thì bên cạnh đó các bạn cũng cần phải xác định được xem là mình muốn tập trung giúp khách hàng tạo ra được những cái sự thay đổi như thế nào ở trong cái công việc coaching của mình. So the first reason people change is reactively. Cái lý do đầu tiên mà khiến cho khách hàng muốn thay đổi đó là một sự thay đổi thụ động hay là bị động. They're responding to life changes, or they have to change. Điều có nghĩa là họ đang phản ứng lại với những cái sự thay đổi xảy ra đối với cuộc sống của họ, hay là họ cảm thấy như mình buộc phải thay đổi. So for instance, maybe life has pushed them into a situation of change that is already happening. Ví dụ như là có thể cái cuộc sống của họ đã đẩy họ vào một cái tình huống mà họ đã để vào một tình huống mà cái sự thay đổi đã xảy ra rồi. And they need to deal with it. Or they might be going through a transition, like hiện tại thì họ phải học cách hay là họ phải tìm cách đối phó với cái sự thay đổi đó. midlife, or becoming an empty nester, or the passing of a parent, or changing a career. Hoặc là khách hàng đang trải qua một cái giai đoạn chuyển tiếp trong cuộc đời, chẳng hạn như là chuyển tiếp sang độ tuổi trung niên, hay là khi mà con cái của họ đã rời tổ, hay là khi mà một người bố hoặc mẹ của họ qua đời, hay là khi mà họ đang thay đổi công việc, hay là đang lựa chọn một cái sự nghiệp khác. Recent life event might have disrupted their lives somehow. Hay nói cách khác là một cái sự kiện nào đó trong cuộc sống đang ảnh hưởng đến họ theo một cách nào đó. And maybe what they believe or who they think they are is shifting, and they need Hoặc cũng có thể là cái niềm tin của họ về việc là mình là một người như thế nào thì đang dịch chuyển hay là thay đổi. help figuring out a way to accommodate these changes. Và vì thế nên họ đang phải tìm cách là làm thế nào để ứng phó được với những sự thay đổi đó. Another reason they might be changing is proactively. Cái lý do thứ hai mà khách hàng muốn thay đổi đó là sự thay đổi cái lý do thứ hai mà có thể khiến cho khách hàng muốn thay đổi đó là sự thay đổi chủ động. So this is like some sort of coming life change that they want to change. Hay nói cách khác là một sự thay đổi trong cuộc sống mà bản thân họ mong muốn. So it might be that they've already attempted to make some changes on their own, but they're not having the success they're looking for, and they feel stuck. Có thể là họ đã thử hay là đã trong quá trình thực hiện những sự thay đổi mà mình muốn rồi. Tuy nhiên thì họ chưa đạt được những thành công như mong muốn, hoặc là họ đang cảm thấy bế tắc. Or maybe they don't know how to make the changes that they want. Hoặc là cũng có thể họ không biết được làm thế nào mà họ có thể tạo ra được những sự thay đổi mà mình mong muốn. Or perhaps a future life event is on the horizon and they want to prepare for it preemptively. Hoặc cũng có thể là có một cái sự kiện gì đó đang chuẩn bị xảy đến với họ và họ muốn chuẩn bị cho điều đó từ trước. Another reason people might seek change is because they're trying to get away from something. Cái lý do thứ ba mà có thể khiến cho khách hàng muốn thay đổi đó là họ muốn chạy trốn khỏi một điều gì đó, hay là họ muốn trốn tránh một điều gì đó. They're trying to escape a negative situation, and the consequences for not changing are high. Cụ thể là họ muốn thoát khỏi một cái tình huống tiêu cực, và họ biết được rằng là nếu như họ không thoát khỏi được điều đó thì cái hậu quả nó rất là nghiêm trọng. Or they're frustrated that they're ready to do something about it because they're at a breaking point. Và họ tìm đến bạn bởi vì là họ đã đến cái điểm mà giới hạn chịu đựng của bản thân rồi. And they might be seeking help because they know themselves well enough to know that they're going to need somebody to help hold them accountable. Và họ tìm đến bạn bởi vì họ biết được rằng là bản thân họ sẽ không tự mình chịu trách nhiệm, hay là không tự mình
tạo ra được cái sự thay đổi đó, họ cần đến một người khác giữ cho họ chịu trách nhiệm với bản thân. They also might be moving towards something, like to fulfill a passion, seek higher meaning, purpose, fulfillment. Cái lý do thứ tư mà có thể khiến cho khách hàng muốn thay đổi đó là họ đang tìm đến hay là họ đang muốn đạt được một điều gì đó. Chẳng hạn như là họ có thể đang muốn theo đuổi một cái niềm đam mê, hay là họ muốn tìm kiếm cái ý nghĩa cao cả hơn của cuộc đời, hay là họ đang muốn đạt được cái mục đích sống. And self-determination. So it might be that they're deeply unsatisfied or bored with life. Có thể là khách hàng đang cảm thấy rất là bất mãn, hay đang cảm thấy rất là nhàm chán với cái cuộc sống hiện tại. And they don't know how to live a more meaningful life. Và họ thì không biết được là làm thế nào mà bây giờ họ có thể sống một cuộc đời mà có nhiều ý nghĩa hơn. Or maybe they have a burning desire to do something different. Hoặc cũng có thể là họ đang có một cái niềm khao khát cháy bỏng, họ phải làm được cái điều gì đó khác biệt, hay là tạo ra được một cái điều khác biệt trong cuộc đời. And they feel like they need help creating a plan and following through on making those changes. Và để làm được điều đó thì họ cảm thấy rằng là mình cần sự trợ giúp trong cái việc là lập kế hoạch, cũng như là đi theo đuổi những cái điều đó đến cùng. They probably know that life is meant to be more. And even if they might know what that would look like, it's still unclear to them how to do it. Hay nói cách khác là mặc dù họ có thể hình dung ra được cái cuộc sống mới, hay là cái cuộc sống có ý nghĩa hơn nó trông như thế nào, tuy nhiên thì họ lại chưa rõ được là làm thế nào để đạt được cuộc sống đó. So as a coach, the question is, does your client know that they want to transform? Vậy thì trong vai trò là một người life coach, câu hỏi mà các bạn phải đặt ra cho bản thân đó là liệu khách hàng của mình đã biết rằng họ muốn chuyển hóa hay chưa? Are they simply seeking help to make changes in life? Hay là câu hỏi đặt ra cho bạn là liệu khách hàng của bạn có muốn chuyển hóa hay không? Hay là họ chỉ đang muốn tạo ra những sự thay đổi rất là đơn giản hay là cơ bản trong cuộc sống mà thôi? Or are they trying to answer a higher calling to authenticity, passion, or living life on their terms? Hay là họ đang muốn làm theo một cái tiếng gọi nào đó mà đang thôi thúc họ phải theo đuổi đam mê, hay là phải sống một cuộc đời theo đúng con người thật của mình. It's important to understand the process of change and the deeper journey of transformation. Cái việc mà giúp cho khách hàng có thể hiểu rõ được bản chất của sự thay đổi, cũng như là hiểu được cái hành trình, cái ý nghĩa của cuộc hành trình chuyển hóa bản thân thì rất là quan trọng. Regardless of whether your clients are coming to you seeking transformation or more simple types of life changes. Cho dù là khách hàng đang tìm đến bạn để có được cái sự chuyển hóa bản thân hoàn toàn, hay là chỉ để có được những cái sự thay đổi rất là đơn giản trong cuộc sống mà thôi. They may simply need help going through a life transition or executing on a goal. Có thể là khi khách hàng tìm đến bạn thì họ chỉ cần sự giúp đỡ của bạn để họ vượt qua được một cái khoảng thời gian chuyển tiếp trong cuộc đời, hay là để giúp cho họ đạt được cái mục tiêu cụ thể nào đó mà thôi. But as a coach who is trained in the power of transformation, you might be able to help open their mind to this higher level realities of transformation for themselves. Tuy nhiên thì là một người life coach chuyển hóa thì các bạn hoàn toàn có thể mở rộng cái tầm nhìn, hay mở rộng cái tâm lý của họ để họ nhận ra được rằng là có những sự chuyển hóa cao cả hơn mà họ có thể đạt được. Even if they're only seeking what they think at first is a small change. Cho dù là ban đầu họ chỉ đang tìm kiếm những sự thay đổi, họ chỉ đang cố gắng đạt được những sự thay đổi rất là nhỏ mà thôi. And this is why so many coaches focus on specific niches such as career change, midlife transitions, parenting, health, or any number of other niches. Và đó cũng là lý do vì sao mà nhiều life coach sẽ tập trung cái công việc của mình, tập trung cái công việc life coach của mình vào những cái lĩnh vực chuyên biệt cụ thể, chẳng hạn như là life coach về sự nghiệp, hay life coach về cách làm cha mẹ, hay life coach về sức khỏe, hay là bất cứ một cái lĩnh vực chuyên biệt nào khác. Yet they still use transformation principles and processes. Tuy nhiên thì họ vẫn áp dụng những cái nguyên lý hay là những cái quy trình
mà có liên quan đến cái sự chuyển hóa toàn bộ. And at the same time, there are many coaches who specialize in transformation, specifically working with people who are actively seeking to not only change their lives, but transform as a person. Và bên cạnh đó thì cũng có những người life coach mà chuyên môn của họ là chuyển hóa, và họ sẽ làm việc với những khách hàng mà đang thực sự không chỉ muốn tạo ra những sự thay đổi nhỏ trong cuộc sống mà thực sự muốn chuyển hóa bản thân và trở thành một con người khác. So, from the four categories of people who are seeking change in life, Vậy thì từ 4 cái lý do hay là 4 cái thể loại mà khách hàng đang muốn tìm kiếm sự thay đổi trong cuộc sống mà tôi vừa chia sẻ vừa rồi. the last category are the clients that you want to work with if you are planning to focus on being a transformation coach. Thì cái lý do cuối cùng hay là cái loại khách hàng cuối cùng là khách hàng mà các bạn nên làm việc cùng nếu như các bạn đang đặt mục tiêu là trở thành tập trung vào cái việc là trở thành một người life coach chuyển hóa. When they hear the word transformation, they get it right away. Khi mà khách hàng có lý do thay đổi là lý do thứ tư thì khi họ nghe đến cái khái niệm chuyển hóa thì họ sẽ hiểu được ngay cái khái niệm đó nghĩa là gì. They recognize like, yes, this is happening to me. Và họ ngay lập tức nhận ra rằng cái sự chuyển hóa là cái điều đang xảy ra với họ là sự chuyển hóa. And they may also really connect with words like awakening, purpose, passion, true self, destiny. Và những khách hàng này thì họ cũng sẽ rất là phản hồi tích cực với những cái khái niệm chẳng hạn như là sự thức tỉnh hay là mục đích sống hay là niềm đam mê hay là con người thật hay là sứ mệnh. They're already on an inward path of transformation and they're looking for a guide. Hay nói cách khác là họ đã và đang bước vào cái cuộc hành trình thay đổi hay là chuyển hóa bản thân từ bên trong rồi, và họ đang tìm kiếm một cái người dẫn dắt họ trải qua cái hành trình đó. Because remember that transformation is an inside job. Bởi vì các bạn hãy luôn nhớ rằng là chuyển hóa bản thân là một điều mà xảy ra từ bên trong. But on the other hand, the first three groups who are seeking to change in specific areas or because they're unsatisfied with a specific aspect of life. Ngược lại thì đối với những khách hàng mà lý do thay đổi của họ thuộc ba cái lý do trên, ba cái lý do thứ nhất, thứ hai và thứ ba, có nghĩa là họ đang tìm kiếm cái sự thay đổi ở trong một cái lĩnh vực nhất định trong cuộc sống mà thôi. If you promote yourself as a transformation coach, they're not really going to know what you mean. Thì nếu như các bạn quảng bá cái dịch vụ life coach của mình với họ là life coach chuyển hóa thì chưa chắc là họ đã hiểu được cái sự chuyển hóa là gì. They're most likely at a place where they still think that the solution to their problems are outside of themselves. Thông thường thì những khách hàng như vậy họ vẫn đang có một cái niềm tin rằng là những cái giải pháp cho các vấn đề của họ thì nằm ở ngoại cảnh chứ không phải đến từ bên trong. They want to change their lives, but they still believe that the source of their relief and happiness is going to come from external life changes, not internal transformation. Mặc dù là họ muốn thay đổi cuộc sống, tuy nhiên thì họ lại có một cái niềm tin rằng là những niềm hạnh phúc hay là những điều tích cực trong cuộc đời của họ thì đến từ ngoại cảnh chứ không phải đến từ những cái sự chuyển hóa từ bên trong bản thân mình. So their desires might be more practical and specific. And in order to market your services to people who seek change, instead of talking about transformation, purpose, and destiny, vì thế khi mà các bạn muốn tiếp thị những cái công việc life coach của mình cho những khách hàng như vậy thì thay vì cái việc là trao đổi họ về sự chuyển hóa hay là về mục đích sống hay là về sứ mệnh, you want to identify which specific changes they're trying to make and address that specific concern. Thì thay vào đó các bạn phải xác định xem là họ muốn thay đổi ở trong những cái lĩnh vực cụ thể nào trong cuộc sống, và dựa trên cái điều đó thì các bạn phải tập trung vào những cái mối lo ngại cụ thể đó. So, what life change is or will be happening to them? Chẳng hạn như là cái sự thay đổi nào
thì đã xảy ra hay là chuẩn bị xảy ra đối với họ. What specifically are they unsatisfied with or frustrated about? Và cái điều cụ thể nào đang làm cho họ cảm thấy bất mãn hay là bức bối. What change are they trying to make that they're struggling with? Cái sự thay đổi cụ thể nào mà họ đang muốn tạo ra tuy nhiên lại đang gặp khó khăn. And again, with these three categories of people, as a coach, you need to meet them where they're at. Và đối với ba cái nhóm khách hàng này thì các bạn phải đáp ứng được cái nhu cầu cụ thể của họ. Tell them the exact way that you can solve their problem and guide them through the process for accomplishing their goal of life change. Hãy nói với họ, hãy làm rõ với họ rằng là các bạn sẽ làm thế nào để mà giải quyết được vấn đề của họ, cũng như là các bạn sẽ làm thế nào để dẫn dắt họ vượt qua được cái quá trình đạt được những cái thay đổi mà họ mong muốn. And guide them through the process for accomplishing their goal of life change. And if these are the clients that you're planning to work with, và nếu như các bạn muốn làm việc với những khách hàng ở ba nhóm đầu tiên, we highly recommend working with a very specific niche. Thì chúng tôi rất là khuyến khích các bạn tập trung vào một cái lĩnh vực life coach chuyên biệt. Meaning people who are all seeking to solve the same type of problem. Điều đó có nghĩa là các bạn hãy làm việc với những khách hàng mà đều có chung một cái vấn đề tương tự như nhau. So this makes it not only easier to market to them, but và khi các bạn làm như vậy thì không chỉ là cái việc tiếp thị bản thân hay là quảng bá bản thân với khách hàng nó dễ dàng hơn đối với bạn. It also allows you to hone your process and skills and provide a coaching package that consistently gets your clients these specific results. Mà làm như vậy còn giúp cho các bạn có thể tập trung phát triển những cái công cụ hay là những cái kỹ năng cụ thể để mà các bạn có thể cung cấp được một cái sản phẩm life coach và giải quyết được những cái vấn đề cụ thể đó cho khách hàng một cách hiệu quả nhất. If the clients you plan to work with are passionate dreamers on a path of personal awakening, you can focus your coaching and marketing on the transfer. Tuy nhiên thì nếu như các bạn muốn làm việc với những khách hàng ở nhóm thứ tư, đó là những khách hàng mà đang muốn theo đuổi đam mê hay những khách hàng đang muốn chuyển hóa, đang ở trên cái hành trình thức tỉnh bản thân. Passionate dreamers on a path of personal awakening, you can focus your coaching and marketing on the transformation experience. Thì các bạn có thể tập trung cái công việc life coach của mình cũng như là các bạn có thể quảng bá cái công việc life coach của mình dựa vào cái trải nghiệm chuyển hóa. Although we still recommend identifying a specific area of transformation that you're going to specialize in. Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn khuyến khích các bạn là phải xác định được một cái lĩnh vực cụ thể nào đó mà các bạn muốn giúp khách hàng chuyển hóa và để mà các bạn có thể tập trung phát triển chuyên môn của mình trong lĩnh vực đó. So for instance, if you're going to help people break through, perhaps to finally make those larger life changes, bringing them to that next level of their evolution. Ví dụ như là chẳng hạn như các bạn muốn giúp cho khách hàng của mình có được một cái bước đột phá trong cuộc sống hay là giúp cho khách hàng tạo ra được những sự thay đổi lớn trong cuộc đời hay là giúp cho khách hàng đạt được một cái mức độ tiến hóa cao hơn của bản thân. That's one option. Or are you going to specialize in helping people develop confidence and a success mindset? Hoặc là các bạn có thể tập trung giúp cho khách hàng hình thành nên xây dựng cái sự tự tin cũng như là hình thành nên một cái tư duy thành công. So they believe in themselves enough to fully embrace their greatness. Để khách hàng có thể tin vào bản thân có đủ niềm tin vào bản thân để mà đón nhận cái sự đón nhận cái khả năng của bản thân mình. Or are you going to work with high achievers who are already well on their way to fulfilling their dream? Hay là các bạn muốn làm việc với những khách hàng mà vốn đã đạt được rất nhiều thành công rồi và đã ở trong cái quá trình thực hiện những ước mơ của mình rồi. Their potential, but need a high-powered coach to help them set concrete goals and keep them focused on execution. Và cái điều mà những khách hàng đó mong muốn đó là một người coach mà có thể giúp cho họ xác định được những cái kế hoạch cụ thể cũng như là giữ cho họ
tập trung vào việc hiện thực hóa những ước mơ đó. On execution. Are you going to help people going through dramatic personal changes? Các bạn cũng có thể tập trung làm việc với những khách hàng và đang trải qua những sự thay đổi rất là lớn lao trong cuộc sống cá nhân. In which case, you could help them identify the steps that it's going to take. Trong trường hợp đó thì các bạn có thể giúp cho khách hàng xác định xem là họ cần phải phải trải qua những bước nào thì mới có thể thực hiện được những sự thay đổi đó. How to execute on those changes and how to navigate the changes with the other people in their lives. Cũng như là làm thế nào để họ có thể lèo lái được qua những sự thay đổi đó cùng với những người khác ở xung quanh họ trong cuộc sống. Or maybe you're going to work with clients on a spiritual journey. Hoặc cũng có thể là các bạn sẽ muốn làm việc với những khách hàng đang đi trên một cái hành trình tâm linh, hành trình mang tính tâm linh. To explore their higher selves and walk their divine path. Để họ có thể khám phá ra được những cái bản ngã mang tính tâm linh của bản thân. So, as you can see, transformation is not the same for every person or every coach. Vì thế thì như các bạn có thể thấy, cái sự chuyển hóa bản thân nó sẽ thay đổi hay là nó sẽ khác nhau tùy theo người khách hàng cũng như là tùy theo người life coach. This course will provide the psychology and proven processes behind transformational change. Khóa học này thì sẽ cung cấp cho các bạn những cái nền tảng tâm lý học cũng như là các quy trình đã được chứng minh hiệu quả đằng sau cái sự chuyển hóa, đằng sau cái sự thay đổi. And you will be certified as a transformation life coach. Và sau khi hoàn thành khóa học thì các bạn sẽ được cấp chứng chỉ life coach chuyển hóa. However, as you can see, it's up to you to decide in what specific ways that you will use this information. Tuy nhiên thì như tôi vừa nói, cái việc là sử dụng những cái kiến thức này như thế nào thì là hoàn toàn thuộc quyền quyết định của các bạn. And combine it with your own experience in order to offer life coaching in a way that is true. Các bạn hoàn toàn có thể kết hợp những kiến thức này với những cái trải nghiệm cá nhân của bản thân. Truly transformational and in alignment with you. Để tạo ra được một cái sản phẩm life coach mà nó đúng nhất hay nó phù hợp nhất với con người thật hay là với cách làm việc của các bạn. So not only are there different reasons a person is seeking help with creating life changes. Và ngoài cái việc là có nhiều lý do có thể khiến cho khách hàng tìm kiếm cái sự thay đổi trong cuộc sống. Each client is also at a different part in their journey. Mà từng khách hàng lại đang ở trong những cái giai đoạn khác nhau ở trên cái hành trình thay đổi bản thân nữa. So it's important to become clear about your target client's needs in order to identify how you're going to be offering your transformational coaching. Vì thế nên các bạn cần phải xác định được xem là những cái nhu cầu cụ thể mà khách hàng đang muốn từ mình là gì thì các bạn mới có thể cung cấp cho họ cái giải pháp life coach chuyển hóa phù hợp. And to whom? So in the activity that goes along with this lecture, there are a variety of questions to ask yourself. Và ở trong cái phần tài liệu của bài học này thì sẽ có những cái câu hỏi khác nhau mà các bạn có thể tự đặt ra cho bản thân. To identify what your ideal client's needs are. Để các bạn có thể xác định được xem là đối với những khách hàng lý tưởng mà các bạn muốn làm việc cùng thì những cái nhu cầu của họ thường là gì. You can do this activity now and then come back to it after you complete the program to see how your answers might have changed. Và các bạn có thể làm trả lời những câu hỏi này ngay bây giờ và sau đó thì quay lại trả lời những câu hỏi này khi mà đã kết thúc hoàn thành khóa học. After you've gained more clarity. Để xem là cái nhận thức của bạn hay là cái hiểu biết của bạn nó sẽ thay đổi như thế nào sau khi các bạn học được những cái kiến thức mà chúng tôi sẽ chia sẻ trong khóa học. So, from the 4 reasons that we discussed about why people change.
Vậy thì trong số 4 cái lý do mà có thể khiến cho khách hàng muốn thay đổi mà chúng ta đã vừa tìm hiểu, Where do you think that your ideal client fits? ờ, theo các bạn thì những khách hàng lý tưởng mà các bạn muốn làm việc cùng sẽ thuộc nhóm nào hay là sẽ có những lý do nào? Now, on a side note here, what makes a client ideal is that they are the people that you would really like to work with the most. Nhưng trước tiên thì khách hàng lý tưởng nghĩa là gì? Khách hàng lý tưởng là những cái người khách hàng mà bạn muốn làm việc cùng nhất. And so, what specific reason are they seeking a life coach? Và những khách hàng như vậy thì lý do cụ thể vì sao họ lại tìm đến bạn với tư cách là một người life coach cho họ. Where are they at along their journey of transformation? Họ đang ở giai đoạn nào trong cái hành trình chuyển hóa bản thân rồi? Are they aware of the need for change, but just not yet taking action? Có phải là họ đã nhận ra được là mình cần thay đổi và chỉ là họ chưa thực hiện những sự thay đổi đó mà thôi hay không? Has change already happened to them? Có phải là cái sự thay đổi nó đã xảy ra đối với họ rồi hay không? But not intentionally? Did they intentionally try to change, but they need help moving forward? Có phải là họ đang nỗ lực thay đổi, tuy nhiên họ cần giúp đỡ thì mới có thể tiến được thêm về phía trước hay không? Are they well along their path of change? Họ đã bước vào cái hành trình thay đổi bản thân hay chưa? Are they actively seeking internal transformation? Họ có đang tìm kiếm cái sự chuyển hóa bản thân từ bên trong hay không? Or are they well along their path of personal internal transformation? Hay thậm chí là có phải là họ đã đi trên cái hành trình chuyển hóa bản thân rồi hay không? Then ask yourself, what specifically does this look like for them? And what do they need the most right now? Vậy và tiếp theo thì hãy đặt ra câu hỏi cho bản thân là vậy thì cái điều gì mà khách hàng của bạn cần nhất vào lúc này? What will they need the most in the future? Và điều gì thì họ sẽ cần nhất ở trong tương lai? What would a coach be able to do for them either now or in the future? Trong vai trò là một người life coach thì các bạn có thể làm gì cho họ? Một là trong hiện tại và hai là ở trong tương lai. And what transformation are you offering them? Và các bạn có thể cung cấp cho họ cái sự chuyển hóa như thế nào? What experience do you have with your own personal transformation that might relate to these ideal clients? Các bạn có những cái trải nghiệm cá nhân có liên quan đến việc chuyển hóa bản thân nào trong quá khứ mà các khách hàng có thể liên hệ được với bản thân của họ? Will you be using what you've learned yourself in order to help others? And if Các bạn có sử dụng những cái điều mà mình đã học được để giúp đỡ cho khách hàng hay không? so, how? Và nếu có thì các bạn sẽ làm điều đó như thế nào? And what else do you feel like you need to learn in order to better be able to guide your clients? Và các bạn còn phải học hỏi thêm những điều gì nữa thì mới có thể giúp đỡ được cho khách hàng To the transformation that you wish to provide for them. cũng như là dẫn dắt họ vượt qua được cái quá trình chuyển hóa mà bạn muốn cung cấp hay là bạn muốn mang đến cho họ. And so, again, all of these questions are in the attacks worksheet. Tất cả những câu hỏi vừa rồi thì chúng tôi đã tổng hợp ở trong cái phần tài liệu của bài học này. And so, the goal is for you to go through this and really evaluate where are your clients coming from? Và mục tiêu của bài học này đó là các bạn cần phải trả lời tất cả những câu hỏi đó để đánh giá xem là những khách hàng lý tưởng, những khách hàng các bạn muốn làm việc cùng thì họ là người như thế nào? What do they need? What do you have to offer? And how can you link up what you have to offer with what they need? Họ có những cái nhu cầu nào? Và bạn có thể cung cấp cho họ những điều gì? Và quan trọng hơn đó là làm thế nào để các bạn có thể kết nối hay là liên hệ được những nhu cầu của họ với những điều mà bạn có thể cung cấp. And that's going to be the basis of your transformation coaching offer that you put out into the world.
Và đó sẽ chính là cái nền tảng cho cái sản phẩm life coach chuyển hóa mà các bạn sẽ cung cấp cho khách hàng cũng như là đưa ra đối với thế giới. So again, what you actually do with this material is going to look very unique in comparison to any other transformation coach. Và những cái câu trả lời của bạn cho những câu hỏi này thì nó sẽ nó sẽ thuộc về riêng bạn mà thôi, và nó sẽ không giống với bất cứ một life coach chuyển hóa nào khác. And the more specific that you can get with what transformation you're offering, Và các bạn càng xác định được cái sự chuyển hóa mà mình có thể cung cấp cho khách hàng nó làm sự chuyển hóa như thế nào một cách càng cụ thể. and the more you can target a specific group of people who's looking for that transformation, Và các bạn càng tập trung các bạn càng tập trung quảng bá bản thân với một cái nhóm khách hàng cụ thể mà đang tìm kiếm cái sự chuyển hóa mà bạn cung cấp. and even more importantly, the more in alignment that piece of transformation or change fits with your own life experience, Và quan trọng hơn cả đó là cái sự chuyển hóa bạn cung cấp cho khách hàng nó càng phù hợp với con người thật, hay là càng phù hợp với chính những cái trải nghiệm trong quá khứ của bản thân bạn, the more powerful of a transformation coach you will be. thì bạn sẽ càng trở thành một người life coach chuyển hóa hiệu quả. Thinking. So what holds people back from really creating lasting change? Trong bài học này thì chúng ta sẽ tìm hiểu là điều gì thì đang thực sự cản trở một người tạo ra những cái sự thay đổi lâu dài hay tạo ra những sự thay đổi bền vững. Even when faced with a life-threatening situation, people tend to resist change. Ngay cả khi phải đối mặt với một cái tình huống mà đe dọa đến tính mạng của chúng ta hay là đe dọa đến cuộc sống của chúng ta, thì chúng ta vẫn thường có một cái xu hướng đó là cưỡng lại sự thay đổi. Despite knowing the repercussions. Cho dù là chúng ta biết được rằng những hậu quả mà sự cưỡng lại đó, khi mà chúng ta cưỡng lại sự thay đổi sẽ dẫn đến là gì. Studies reveal that when heart disease patients who had undergone traumatic bypass surgery were told if they did not adjust their lifestyle, they would die. Nghiên cứu đã chỉ ra rằng là đối với những cái bệnh nhân bị bệnh tim mà đã phải trải qua đại phẫu, or at best undergo the life-saving procedure again. Và khi mà họ được nhận được thông tin, hay là khi mà họ được nói với họ rằng là nếu như họ không thay đổi cái lối sống của mình thì họ sẽ mất mạng, hay ít nhất là họ sẽ phải trải qua một cái cuộc đại phẫu như thế một lần nữa. Actually, only 9% modify their behavior, and that's just crazy. Thì thực tế là chỉ có 9% những người được nghiên cứu thực sự thay đổi lối sống của họ mà thôi. Và đó là một cái thông tin thật là điên rồ, đúng không ạ? So, in this video, we're going to go over the internal and external obstacles that tend to hold people back. Và vì thế nên là trong video này hay là trong bài học này, chúng ta sẽ tìm hiểu những cái trở ngại đến từ cả bên trong lẫn bên ngoài mà đang cản trở chúng ta from creating true transformational change. Đang cản trở chúng ta tạo ra được những sự thay đổi hay là những sự chuyển hóa trong cuộc sống. These problems can prevent a person from ever reaching out to a coach. However, even with a coach, these issues can derail a person's progress. Những cái trở ngại này thì sẽ có khả năng cản trở một người tìm kiếm người life coach. Ever reaching out to a coach. However, even with a coach, these issues can derail a person's progress. Và thậm chí là nếu họ đã tìm đến một người coach rồi thì những cản trở này nó vẫn có khả năng ngăn cản cái sự bước tiến của họ, hay là ngăn cản cái sự thay đổi của họ. That's why it's so important for a transformation coach to understand how and why these problems arise. Và vì thế nên là một người coach rất cần phải hiểu rõ vì sao những cái vấn đề này, hay là bằng cách nào những vấn đề này nó lại phát sinh. And what to do about them when they do. Và họ phải làm gì để giúp đỡ cho khách hàng khi mà gặp phải những vấn đề đó. So
In the attached documents, you of these obstacles. Và những cái vấn đề hay là những trở ngại này thì chúng tôi đã tổng hợp lại ở trong cái phần tài liệu của bài học này. As well as where in the course to learn more and find relevant tools and strategies to overcome them. Cũng như là các bạn sẽ biết được trong phần tài liệu thì sẽ cho các bạn biết là ở phần nào hay là ở bài học nào trong khóa học thì các bạn sẽ có thể tìm thấy những cái công cụ hay là những cái kỹ năng cần thiết để các bạn có thể giúp đỡ cho khách hàng vượt qua được những trở ngại cụ thể đó. So why do people find it so hard to change? Vậy thì rốt cuộc là vì sao? Vì lý do nào mà con người ta lại cảm thấy khó khăn khi mà phải thay đổi như vậy? Even when they know it's good for them. Ngay cả khi mà chúng ta biết rằng là sự thay đổi là tốt cho chúng ta. There are some important biological reasons for this. Và thực tế là có một số những lý do về mặt sinh học cho cái điều này. First, even bad habits are rewarding. Yes, they are rewarding. Đầu tiên là ngay cả những cái thói quen xấu nó cũng sẽ mang lại sự thỏa mãn cho chúng ta. See, the brain values efficiency. Não bộ của chúng ta thì sẽ rất là coi trọng và rất đề cao cái tính hiệu quả. And when something becomes habituated, the brain can go on autopilot. Và khi một cái hành động hay là một cái việc gì đó nó trở thành một thói quen thì não bộ của chúng ta có thể làm cái hành động đó một cách tự động. Allowing it to significantly reduce its expenditure of energy. Và điều đó thì giúp cho não bộ của chúng ta tiết kiệm được năng lượng. As a way of encouraging the person to habituate most things in life, the brain is designed to reward habituation. Và để khuyến khích chúng ta biến tất cả mọi thứ, biến tất cả mọi hành động trong cuộc sống thành thói quen. Sameness and routine by giving a burst of feel-good chemicals. Thì khi mà chúng ta biến một cái gì đó thành thói quen thì não bộ của chúng ta sẽ giải phóng ra những cái chất khiến cho chúng ta cảm thấy khiến cho chúng ta cảm thấy tích cực, những cảm xúc tích cực. The familiar feel-good, even if it's obviously bad for you. Và vì thế nên là bất cứ điều gì mà nó quen thuộc với chúng ta hay là bất cứ điều gì mà nó đã trở thành thói quen rồi thì nó đều sẽ khiến cho chúng ta cảm thấy tích cực hay là đều khiến cho chúng ta cảm thấy thỏa mãn cho dù chúng có tốt hay là xấu đối với chúng ta. So this is why it's so difficult to stop smoking. It's not the physical addiction to the nicotine that has proven the hardest to overcome. Và chẳng hạn như là đó cũng chính là lý do vì sao mà cái việc cai thuốc lá chẳng hạn nó lại khó như vậy. Không chỉ là cái sự gây nghiện của chất nicotine khiến cho chúng ta cảm thấy khó bỏ thuốc lá. It is the habit of the behavior of smoking that makes it so hard to kick. Mà bản thân cái thói quen hút thuốc nó cũng là một điều rất là khó khăn. Bản thân cái việc mà từ bỏ cái thói quen hút thuốc thôi cũng là một điều rất là khó khăn. And also the brain programming. Our brains are wired with error alert system that used to serve us as well with new sounds in the bushes. Và một điều thứ hai đó là cái cách mà não bộ của chúng ta được lập trình. Wired with error alert system that used to serve us as well with new sounds in the bushes. Might be certain deaf, right? Não bộ của chúng ta được lập trình một cái hệ thống báo động khi mà một cái điều gì đó khi mà một cái mối đe dọa nào đó xuất hiện. Our brains are hyper vigilant to identify possible threats, constantly trying to protect us from harm. Và cái hệ thống này được hình thành từ thời cổ đại khi mà tổ tiên của chúng ta phải coi chừng ngay cả những cái tiếng động phát ra từ trong một bụi rậm chẳng hạn thì đó có thể là một cái thú dữ, thì não bộ chúng ta hình thành một cái hệ thống báo động để mà bảo vệ chúng ta khỏi những cái mối đe dọa đó. To the brain, anything outside of the ordinary or new, aka error, serves as an alert that something is wrong. Và cụ thể là đối với não bộ của chúng ta thì bất cứ điều gì mà nó xảy ra một cách không theo thói quen hay bất cứ điều gì mà xảy ra một cách bất thường thì nó đều có thể là một mối đe dọa. And action must be taken to avoid the new thing. Và khi đó thì não bộ của chúng ta cảm thấy rằng là nó phải tránh khỏi cái mối đe dọa hay là nó phải tránh khỏi cái điều mới đó. This is why change is inherently hard.
Although we know that it is required for what we want to occur, our brain fights us. Và nó cũng chính là lý do vì sao cái sự thay đổi nó lại khó khăn đến như vậy. Cho dù là chúng ta biết được rằng chúng ta phải thay đổi thì mới đạt được điều mình muốn. Đó là bởi vì bản thân não bộ của chúng ta đang cưỡng lại cái sự thay đổi đó. Because it sees the new experience as a threat, causing anxiety and fear in an attempt at stopping us from moving forward. Bởi vì não bộ của chúng ta coi cái trải nghiệm mới mẻ hay là coi cái sự thay đổi là một mối đe dọa. Bởi vì sự thay đổi hay là trải nghiệm mới thường khiến chúng ta cảm thấy lo âu hay là hồi hộp. Add to that the fact that our brain rewards us for avoiding a threat. So when we back down from a confrontation, a threat has been diverted or Và hơn thế nữa thì não bộ của chúng ta còn when we back down from a confrontation, a threat has been diverted or something that we find scary, like giving a presentation. Khi mà chúng ta thành công cái việc là tránh khỏi những cái mối đe dọa đó, tránh khỏi những sự thay đổi đó, comes to an end, we feel a rush of dopamine, a sense of relief that rewards us from keeping ourselves safe. Thì não bộ của chúng ta sẽ tiết ra dopamine để khiến cho chúng ta cảm thấy nhẹ nhõm hay là khiến cho chúng ta cảm thấy vui mừng vì chúng ta đã vừa tránh khỏi được những cái sự lo âu hay là vừa tránh khỏi được một cái mối đe dọa. For that reason, when we face the fear of change, our brain are trying to their best to get us to give in to the desire for relief. Và vì thế nên là khi mà chúng ta đang nỗ lực thay đổi chẳng hạn thì não bộ của chúng ta làm mọi cách để chúng ta từ bỏ cái ý định đó. To make us that threat go away, to stop the change from coming. Bởi vì nó đang muốn loại bỏ cái sự đe dọa, cái mối đe dọa, nó đang muốn loại bỏ cái sự thay đổi mà đang sắp sửa xảy ra. So obviously, most humans do not live in a perpetual environment in which we're threatened to the point of actual survival anymore. Và tuy nhiên thì chúng ta đang sống trong xã hội hiện đại và chúng ta không phải liên tục gặp phải những cái mối đe dọa đến tính mạng của mình như là tổ tiên chúng ta từng gặp phải trong thời cổ đại nữa. However, we're still stuck with the brain that hasn't evolved, and in fact, it's still the old programming. Tuy nhiên thì não bộ của chúng ta vẫn còn đang lưu giữ lại những cái lập trình hay những cái hệ thống mà đã được hình thành ở trong thời cổ đại đó. But the good news is, it's the awareness of these tendencies gives us the ability to stop this automatic reaction. Tuy nhiên thì tin tốt là nếu như chúng ta nhận thức được cái khuynh hướng này, nếu như chúng ta biết được rằng cái nguyên lý đằng sau cái điều này là gì, thì chúng ta hoàn toàn có khả năng lập trình lại não bộ của mình. And take control over our lives. Because of our program, there are several specific obstacles that can get in the way of deliberate change. Again, we'll go over the ability to stop this automatic reaction and take control over our lives. Because of our program, there are several specific obstacles that can get in the way of deliberate change. Như tôi đã nói từ đầu video thì có một số những cái lý do mà có thể hay là có một số những cái trở ngại mà có thể cản trở chúng ta thực hiện được sự thay đổi. Again, we'll go over what they are here. However, the attached worksheet will direct you to where you can learn more and address these situations throughout the course. Và tôi sẽ nhắc đến tất cả những cái trở ngại này trong video này ngay bây giờ. Tuy nhiên thì ở trong cái phần tài liệu của bài học, các bạn sẽ biết được là ở bài học nào hay là ở đâu trong khóa học thì các bạn có thể tìm được thêm thông tin về việc là làm thế nào để vượt qua được những cái trở ngại đó. The first one is fear of rejection or judgment. Cái trở ngại đầu tiên mà ngăn cản chúng ta thay đổi đó là cái nỗi sợ bị từ chối hay là nỗi sợ cái sự thất bại. Of being different. This is ultimate the need of approval. Cái trở ngại này thì đồng nghĩa với cái nhu cầu của chúng ta là luôn nhận được cái sự tán đồng từ những người xung quanh. Another one is fear of uncertainty or discomfort. We're hardwired to seek comfort and certainty and avoid failure. Cái trở ngại thứ hai đó là cái nỗi sợ cái sự không thoải mái hay là cái sự khó chịu.
Bởi vì não bộ của chúng ta được lập trình để luôn tối đa hóa những cái sự thoải mái và giảm thiểu những sự không thoải mái. Another one is stuck in habit or pattern. We're creatures of habit who value our routine. Cái trở ngại thứ ba đó là cái việc chúng ta bị mắc kẹt trong những thói quen của mình. Bởi vì là như tôi đã nói thì chúng ta là những cái chúng ta được não bộ khuyến khích chúng ta hình thành nên những thói quen. Another one, overwhelm. The tendency to suffer from disorganization, lack of clarity, and catastrophic thinking. Cái trở ngại thứ tư đó là cái khuynh hướng mất kiểm soát của chúng ta khi mà gặp phải những cái sự hỗn loạn, hay là khi gặp phải những cái tình huống không ngờ trước. And then there's confidence and self-efficacy. The lack in beliefs and systems in our ability to trust ourselves. Cái trở ngại thứ năm đó là cái việc thiếu tự tin vào bản thân, hay là việc thiếu niềm tin vào khả năng của mình. There's also fear of disappointment or failure, lack of faith that everything will work out, that fear of meeting our own expectation or the expectation of others. Và cái Also fear of trở ngại thứ sáu đó là cái nỗi sợ làm người khác thất vọng, hay là nỗi sợ làm bản thân mình thất vọng, hay nói cách khác là nỗi sợ thất bại. unintended consequences. Changes forget change. When one area of our life changes, then other areas change. And that can be consequences. Và nỗi sợ cuối cùng, hay nỗi sợ thứ 7 đó là nỗi sợ những cái hậu quả mà mình không ngờ tới được. Changes forget change. When one area of our life changes, then other areas change. And that Khi chúng ta thay đổi một lĩnh vực nào đó trong cuộc sống thì tất cả những lĩnh vực khác cũng sẽ thay đổi theo. can be scary and unpleasant. Sometimes change impacts other people, and it can be hard and emotional strain to handle those reactions from those around us. Hoặc là khi chúng ta thay đổi thì điều đó cũng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến những người xung quanh ở trong cuộc sống, và chúng ta cảm thấy chúng ta gặp phải khó khăn trong cái việc là xử lý những cái mối quan hệ đó. Also, the lack of clarity and motivation, the tendency for people not to know what they want. Và có một trở ngại thứ 8 đó là cái sự thiếu sự thấu hiểu, hay là thiếu cái sự rõ ràng. Why they want it. Cụ thể là khi mà người ta không hiểu rõ hay là không nhìn ra được rằng là vì mình muốn cái gì và vì sao mình lại muốn điều đó. Again, we'll have more videos on this that are going to help you through that process as we move along. And the worksheet will give you more insights about it. Và một lần nữa thì các bài học tiếp theo cũng như là các phần tài liệu ở trong bài học này thì sẽ cung cấp cho các bạn nhiều thông tin cụ thể hơn. Thank you. In this video, we're going to address the transformation life coaching process. Ở trong bài học này thì chúng ta sẽ tìm hiểu về quá trình hay là quy trình life coach chuyển hóa, including the transformational coaching template that we provided. Và đi kèm với bài học này thì các bạn có thể tham khảo cái bản mẫu life coach chuyển hóa, hay là mẫu life coach chuyển hóa mà chúng tôi cung cấp trong cái phần tài liệu. We've also mentioned previously that this process that you're going to use with your clients will be unique to you. Và như tôi đã nói ở trước thì cái việc bạn cung cấp cái công việc life coach chuyển hóa như thế nào cho khách hàng thì sẽ độc đáo và thuộc về riêng bạn. Based on the elements of this program that resonate with you, combined with dựa trên cái việc rằng là các bạn cảm thấy liên hệ bản thân được với những cái yếu tố cụ thể nào trong khóa học này. your individual experience as well as the specific needs of your clients. Cũng như là dựa trên cái việc các bạn kết hợp những kiến thức các bạn học được với những cái trải nghiệm cá nhân của bản thân, cũng như là những cái nhu cầu cụ thể của khách hàng của mình. And the reason that they come to you. Cũng như là điều đó cũng sẽ phụ thuộc vào cái việc là khách hàng tìm đến bạn vì lý do gì. And so it might actually vary from client to client, depending on how you determine to do your process. Và tóm lại là vì thế cái quy trình life coach chuyển hóa nó sẽ khác nhau tùy từng khách hàng, cũng như là tùy theo cái phương pháp mà các bạn cung cấp
cái life coach chuyển hóa cho khách hàng của mình. So the process we will discuss and the template provided can be customized to meet these needs. Và vì thế thì cái quy trình chuyển hóa mà chúng ta sẽ tìm hiểu ở trong video này, cũng như là cái bản mẫu mà chúng tôi cung cấp trong phần tài liệu, thì các bạn hoàn toàn có thể tự mình điều chỉnh tùy theo những cái nhu cầu cá nhân của bản thân mình hay là của khách hàng. And I'll be going over the step-by-step process of guiding a client through the process of transformations. Sau đây thì chúng ta sẽ tìm hiểu cái quy trình từng bước của việc dẫn dắt khách hàng trải qua cái quá trình chuyển hóa bản thân. So this is a process that's been proven to work. Và cái quy trình này thì đã được chúng tôi chứng minh hiệu quả rồi. And again, you can customize it however you need. Tuy nhiên thì các bạn hoàn toàn có thể tùy chỉnh nó theo cái nhu cầu của cá nhân mình. And the process that I'm going to talk about follows the template, so make sure you are looking at that as well. So the first phase is clarity of intention. Vậy thì cái quy trình chuyển hóa bản thân nó được chia ra làm nhiều giai đoạn. Cái giai đoạn đầu tiên đó là xác định rõ mục đích. In the Understanding Why People Change video, we discussed the different reasons why people tend to seek a transformation coach. Trong bài học về lý do mà một người muốn thay đổi thì chúng ta đã tìm hiểu những cái lý do khác nhau vì sao khách hàng lại tìm đến một người life coach chuyển hóa. And the first thing you need to do with any new client is to identify what life situations are driving them to change. Và vì thế thì khi một khách hàng tìm đến với bạn, điều đầu tiên bạn cần phải làm đó là giúp họ xác định xem cái hoàn cảnh nào trong cuộc sống để họ đến với việc là tìm đến một người life coach chuyển hóa. And what they're hoping to accomplish by working with a coach. Cũng như là họ đang muốn đạt được cái kết quả nào khi mà làm việc với một người life coach. And so not only is this vital for you to be able to understand and meet their needs. Và vì thế thì cái việc không chỉ cái việc là bạn hiểu được và đáp ứng được những nhu cầu khách hàng thì không chỉ điều đó là quan trọng. But it's also important for you to be able to determine if they're a good fit for you, because mà trước tiên thì bạn phải xác định được xem là bản thân khách hàng đó nó có phải là một khách hàng phù hợp với mình hay không đã. Like we discussed, there's a big difference between a client who is seeking a specific life change and a client who's seeking transformation. Bởi vì như chúng ta đã tìm hiểu từ trước thì có sự khác biệt giữa một khách hàng chỉ muốn tạo ra những sự thay đổi cụ thể cho cuộc sống với những khách hàng đang tìm kiếm cái sự chuyển hóa bản thân một cách hoàn toàn. And in fact, if you're working with a client who is seeking a specific life change, you can choose to use only the aspects of this program that directly relate to that change. Và nếu như bạn đang làm việc với một khách hàng mà họ chỉ muốn thay đổi ở trong một số khía cạnh nhất định của cuộc sống mà thôi, thì các bạn hoàn toàn có thể chỉ sử dụng những cái yếu tố trong khoa học này mà liên quan trực tiếp đến những sự thay đổi trong lĩnh vực đó. So it's really important to understand where they're coming from. Và vì thế nên một lần nữa, cái việc xác định xem lý do vì sao khách hàng lại tìm đến bạn hay là mục đích của họ khi tìm đến bạn là gì thì rất là quan trọng. And then the second phase is understanding their needs at a deeper level. So, và cái giai đoạn thứ hai của cái quy trình life coach chuyển hóa đó là thấu hiểu được nhu cầu của khách hàng ở cái mức độ sâu xa. So after you've identified why they've come to you, the next step is to develop an understanding of where they are along their journey. Và sau khi các bạn đã xác định được là vì sao khách hàng lại tìm đến mình rồi, thì bước tiếp theo là các bạn phải tìm hiểu là họ đang ở giai đoạn nào rồi trên cái hành trình thay đổi hay là hành trình chuyển hóa. And the deeper level needs and motivations that are driving them. Cũng như là các bạn phải tìm hiểu xem là những cái nhu cầu hay những cái động lực hay những cái động cơ sâu xa nào đang thúc đẩy họ tìm kiếm sự thay đổi hay tìm kiếm sự chuyển hóa đó. So it's important to know whether the changes that this person is looking to make
is something in the future or if they've actually already started the process and how it's going. Ờ, cụ thể là các bạn cần phải biết được là những cái sự thay đổi mà họ muốn đạt được, nó sẽ xảy ra trong tương lai hay là nó đã xảy ra rồi và họ đang ở trên cái hành trình thay đổi rồi. Or if they've actually already started the process and how it's going. Và nếu như họ đã bắt đầu thay đổi rồi thì cái hành trình thay đổi đó nó đang xảy ra như thế nào? And you need to know where your client is in order to design a program for them that's going to meet their needs where they're at. Và các bạn cần phải biết được điều này bởi vì là điều đó sẽ giúp cho các bạn thiết kế ra được một cái chương trình life coach mà phù hợp nhất với cái nhu cầu cụ thể của họ. It's not any two client is going to be the same. Bởi vì là sẽ không có khách hàng nào giống khách hàng nào cả. It's also important to evaluate your client's deeper level needs and motivations. Và cái việc là đánh giá những cái nhu cầu cũng như là cái động cơ sâu xa của khách hàng nó còn quan trọng. Because once you know what really drives them at a deeper level, you can approach different situations. Nó còn quan trọng bởi vì là một khi bạn hiểu được rằng là điều gì mới đúng là cái động lực sâu xa nhất của họ. And discussions while holding this knowledge in your mind and help them stay focused on their deeper level value. Thì khi các bạn làm việc với họ ở trong quá trình life coach thì các bạn có thể sử dụng cái thông tin này để mà giúp cho khách hàng giữ cái sự tập trung của họ vào những cái giá trị cốt lõi hay là những cái động cơ sâu xa đó. And you will fully understand how relevant this is once you take the assessment for the human needs yourself, so you can really see how profound of an activity it is. And then the third phase is commitment to the journey. Cái giai đoạn thứ 3 của quy trình life coach chuyển hóa đó là cam kết với cuộc hành trình hay là có được cái sự cam kết của khách hàng đối với cuộc hành trình chuyển hóa. So once it's clear what your client needs, the next step is to get buy-in and commitment. Một khi các bạn đã xác định rõ được nhu cầu của khách hàng là gì rồi thì bước tiếp theo là các bạn phải giúp cho khách hàng cam kết được với cái quá trình chuyển hóa này. By helping them see the possibilities of their own success. Bằng cách là giúp cho họ nhìn thấy được là họ có thể đạt được những thành công như thế nào. And one of the biggest obstacles for individuals who seek to make lasting change. Đối với những người mà đang muốn tạo ra sự thay đổi bền vững trong cuộc sống của mình, is that they don't believe it's possible for one reason or another. Thì một trong những trở ngại lớn nhất đối với họ đó là họ có một cái niềm tin rằng cái sự thay đổi đó là không thể dù một lý do này hay lý do khác. Or they feel held back by what they consider to be bad things that have happened to them. Hoặc là họ cũng có thể cảm thấy đang bị cản trở bởi một cái trải nghiệm trong quá khứ mà họ cho rằng đấy là một cái điều tồi tệ và đã xảy đến với họ. Or that they fear might happen to them. Hay thậm chí là họ cảm thấy sợ hãi với một cái điều tồi tệ mà họ e ngại rằng là sẽ xảy đến với họ trong tương lai nếu như họ đưa ra cái sự thay đổi này. So this first step is to help them shift their perspective of their challenges in order to find. Vậy thì vì thế cái bước đầu tiên đó là các bạn cần phải giúp cho khách hàng thay đổi được cách nhìn nhận của mình về những cái thử thách hay là những cái điều mà họ cho là tồi tệ đó. The blessings and the meaning within their painful experiences. Để họ có thể nhận ra được những cái điều may mắn hay là nhận ra được những cái ý nghĩa mà họ có thể học hỏi được từ những cái trải nghiệm đau đớn của mình. It's only when a person can learn from and find meaning in the bad things. Bởi vì là chỉ khi một người học được những cái bài học hay là tìm ra được những cái ý nghĩa từ những cái điều xấu đã xảy đến với bản thân happen to them, can they grow through them? Thì họ mới có thể phát triển được, họ mới có thể vượt qua được những cái ký ức hay những cái trải nghiệm đau buồn đó. Plus, in every success story you hear, the key to the person's success is the challenges of their life. Và bất cứ câu chuyện thành công của bất cứ ai thì cái chìa khóa mà đưa họ đến với thành công thì đều là những cái thử thách ở trong cuộc đời của họ. Because they become a driving force that pushes them toward a higher purpose.
Bởi vì chính những cái thử thách đó mới là cái nguồn động lực để thúc đẩy họ vươn đến một cái mục đích sống cao cả hơn. And we address this with clients at the beginning of the coaching process, both because the person's negative perspective of being a victim of their challenges can hold them back. Và chúng ta cần phải thảo luận với khách hàng, hay chúng ta cần phải giúp cho khách hàng hiểu được điều này ở những cái buổi đầu của quá trình life coach. Negative perspective of being a victim of their challenges can hold them back. Để khách hàng có thể nhận ra rằng là khi mà họ có những cách nhìn nhận tiêu cực như vậy, khi mà họ coi mình là những cái nạn nhân của những cái điều xấu mà đã xảy đến với mình, thì chính điều đó sẽ là điều cản trở họ tiến về phía trước. And because finding the purpose within their pain is the catalyst that unlocks their transformation. Nhưng mà hơn thế nữa thì bằng cái việc là tìm ra được mục đích sống, hay bằng cái việc tìm ra được ý nghĩa của những cái nỗi đau, thì chính những điều đó sẽ là chất xúc tác để mở khóa cái sự chuyển hóa bản thân trong khách hàng. Then you can support this new perspective by using the Powerful Heroes Journey activity. Tiếp theo thì các bạn có thể tăng cường cái cách nhìn nhận mới này, cái cách tư duy mới này ở trong khách hàng bằng cách sử dụng cái hoạt động là hành trình của người hùng. To help them look at their life more objectively and see themselves as the hero of their story. Để giúp cho khách hàng nhìn nhận cái cuộc đời của họ một cách khách quan hơn và xem bản thân mình là cái người hùng ở trong cái câu chuyện cuộc đời của chính mình. Which allows them to take their power back and remember that they are the author of their own life story. Và điều này thì sẽ giúp cho khách hàng giành lại được cái quyền kiểm soát đối với cuộc sống của mình, cũng như là nhắc nhở khách hàng rằng là họ mới chính là tác giả của câu chuyện cuộc đời của họ. Then phase 4 is clarity of desire. Tiếp theo cái giai đoạn thứ tư của của quy trình là coach chuyển hóa, đó là xác định rõ mong muốn. So once the person has released the victim, found the meaning in their pain, and embraced their opportunity and một khi mà các bạn đã giúp cho khách hàng loại bỏ cái suy nghĩ rằng là mình là nạn nhân, cũng như là giúp cho khách hàng tìm kiếm được cái ý nghĩa từ những nỗi đau mà họ đã phải trải qua, in responsibility to be their own hero, cũng như là giúp cho khách hàng đón nhận cái cơ hội để để chịu trách nhiệm đối với cuộc đời của chính mình và trở thành cái người hùng ở trong chính câu chuyện cuộc đời của mình. The next step is to gain clarity about what they want. Thì bước tiếp theo đó là các bạn phải giúp cho khách hàng xác định được rõ là họ muốn điều gì. It's extremely difficult for most people to be totally honest with themselves about what they want. Cái việc mà thành thực một cách hoàn toàn với bản thân rằng mình muốn điều gì thì là một cái điều rất là khó đối với nhiều người. They might come to you with an idea of what they want, but it's important to go through the activities provided to encourage the client to look more deeply at what they really want. Khi mà khách hàng tìm đến với bạn thì thường là họ đã có một cái hình dung về việc họ muốn đạt được điều gì rồi. Tuy nhiên thì cái bước này thì sẽ khuyến khích khách hàng đào sâu hơn nữa để tìm ra được thực sự cái điều họ muốn là gì. The reason is because it's so easy for people to allow other people's opinions and expectations and shoulds to influence what they think that they want. Và lý do của điều này là trong cuộc sống chúng ta rất dễ để những cái ý kiến hay để những kỳ vọng của người khác ảnh hưởng đến cái suy nghĩ của chúng ta rằng là chúng ta muốn điều gì. And only when challenged to question their own desires and evaluate their true dreams without those limitations can. Và chỉ khi chúng ta những người life coach chất vấn khách hàng về việc là những cái mong muốn của họ Desires and những cái mong muốn hay là những cái ước mơ của họ xuất phát từ đâu, evaluate their true dreams without those limitations, can most people remember the dreams that they've forgotten? Mà không bị ảnh hưởng bởi bất cứ ai hay không bị ảnh hưởng bởi kỳ vọng của bất cứ ai,
thì khách hàng có thể tìm ra được rằng là cái ước mơ thực sự của họ, những cái ước mơ mà họ đã bị lãng quên là gì. It's also important to look at all areas of a person's life in order to gain a bigger picture of Bên cạnh đó thì một điều cũng rất là quan trọng, đó là chúng ta phải giúp cho khách hàng có được một cái nhìn tổng thể về tất cả mọi lĩnh vực trong cuộc sống của họ. why they might have the desires in a specific area, because all parts of life influence each other. Để họ biết được rằng là thực sự vì sao họ lại có những cái mong muốn là thay đổi ở trong cái lĩnh vực nhất định. Bởi vì ở trong cuộc sống thì tất cả mọi khía cạnh của cuộc sống nó đều tác động lẫn nhau. So, by looking at the whole, not only can you see the other reasons that might be influencing the specific desire, but you can Và bởi vì thế nên là khi mà bạn giúp cho khách hàng có được một cái nhìn tổng quát về tất cả mọi lĩnh vực trong cuộc sống của họ, thì họ có thể nhận ra được rằng là cái lĩnh vực nào khác trong cuộc sống nó đang ảnh hưởng đến cái mong muốn của họ ở trong một lĩnh vực này. reasons that might be influencing the specific desire, but you can also see what areas of life are going to be impacted by the changes. Vâng, mà hơn thế nữa thì khách hàng cũng có thể nhận ra được rằng là những cái lĩnh vực nào trong cuộc sống cũng sẽ bị ảnh hưởng khi mà họ thay đổi lĩnh vực nhất định nào đó, khi mà họ thay đổi cái lĩnh vực này. That the person's trying to make, which actually is very useful because it helps ward off potential obstacles ahead of time, as well as inspire additional changes. Và cái điều này thì rất là hữu ích, bởi vì là nó sẽ giúp cho khách hàng tránh được những cái trở ngại mà có thể sẽ xảy ra ở trong tương lai và chuẩn bị trước cho những cái trở ngại đó. Đồng thời khách hàng cũng có thể nhận ra được rằng là ngoài cái sự thay đổi mà họ đang muốn thực hiện khi mà họ tìm đến với bạn, thì họ còn có thể có những cái sự thay đổi nào khác mà họ muốn tạo ra trong cuộc sống của mình nữa. Most importantly, you need to help your client get clear about the deeper reason why they want to make the changes that they desire. Tuy nhiên thì cái điều quan trọng hơn cả đó là các bạn phải giúp cho khách hàng tìm ra được cái lý do vì sao họ lại muốn tạo ra những sự thay đổi đó. Not only does understanding the reason for the change make the goal more clear, cái việc là hiểu rõ lý do vì sao họ muốn thay đổi thì không chỉ làm cho cái mục tiêu của họ trở nên rõ ràng hơn. It also helps you as the coach help the person understand their own motivations. Mà cái điều đó nó còn giúp cho bạn trong tư cách là một người life coach giúp cho khách hàng hiểu được những cái động cơ của bản thân mình. And when they know what's at stake and you can remind them in those moments when they forget. Và khi các bạn biết được những điều đó thì trong quá trình life coach, những cái lúc mà khách hàng quên đi những cái lý do sâu xa hay là quên đi những cái điều vì sao họ muốn thay đổi, thì các bạn có thể nhắc nhở họ một cách nhẹ nhàng. Then they have a greater chance of success. So the fifth phase is helping them reassess their identity. Cái giai đoạn thứ 5 của quy trình life coach chuyển hóa đó là giúp cho khách hàng đánh giá lại cái bản ngã của mình. So clarity about what they want and why is the true starting point. But cái việc xác định được là họ muốn điều gì và vì sao họ lại muốn những điều đó, thì đó sẽ là xuất phát điểm cho cái quá trình chuyển hóa bản thân. For transformation to take place, the person has to change, not just change the circumstance. Tuy nhiên thì để một người đạt được cái sự chuyển hóa, thì người đó không chỉ cần phải thay đổi cái hoàn cảnh. And the first step in the inner journey is to address the way that the person sees themselves. Mà họ còn phải thay đổi cái cách mà họ nhìn nhận bản thân ngay từ bên trong. And the activities in this program help the client evaluate how they think and behave in life. Và vì thế nên là cái hoạt động mà chúng tôi đã cung cấp mà đi kèm với cái giai đoạn thứ 5 này sẽ giúp cho các bạn giúp khách hàng đánh giá xem là
họ đang có những suy nghĩ thế nào, họ đang có những hành vi như thế nào, and how they act out who they think they are supposed to be through the roles that they play. cũng như là họ đang đảm nhận những cái vai trò của mình trong cuộc sống như thế nào. And you will help them question if who they are acting out is who they really are. Và qua đó thì các bạn giúp khách hàng xác định xem là cái con người mà họ đang thể hiện ra ngoài đó nó có đúng với con người thực sự của họ hay không. And how they would need to live in order to be in integrity with who they really want to be. Và nếu không thì họ phải sống như thế nào, hay họ phải thay đổi cuộc sống của mình như thế nào thì mới sống đúng với với con người thật của chính mình. And they're also going to explore their archetype personality, their talents, and their passions. Trong hoạt động này thì các khách hàng còn được khám phá cái nguyên mẫu tính cách của họ, những cái tài năng của họ hay là những cái niềm đam mê của họ. And then how those traits all point in a direction of some sort of higher purpose in their life. Và họ sẽ cuối cùng thì họ sẽ nhận được là tất cả những điều đó, tất cả những đặc điểm tính cách, những tài năng hay là những đam mê của họ thì nó đang cùng đưa họ đi về cái hướng nào, hay là hay là chúng thể hiện một cái mục đích sống cao cả nào. By reevaluating their identity, they change from within, which makes them more committed to living in an alignment with this new identity that Bằng cách là đánh giá lại cái con người mà cái bản ngã của mình thì khách hàng có thể tạo ra được cái sự thay đổi ngay từ bên trong. Và từ đó thì họ có thể có một cái tinh thần cam kết cao hơn với cái việc là sống đúng với cái con người thật, hay sống đúng với cái bản ngã mới của mình sau quá trình chuyển hóa bản thân. that they're creating. And once they're aware of who they currently are versus who they really want to be, Và một khi khách hàng đã nhận ra được cái con người, cái sự khác biệt giữa con người hiện tại của mình với cái con người mà mình muốn trở thành, the next step is to help them determine the thoughts and behaviors that need to change in order to be living thì cái bước tiếp theo đó là phải giúp cho khách hàng xác định xem họ cần phải thay đổi những suy nghĩ gì và những hành vi gì để họ có thể sống đúng với con người thật đó. in integrity with who they really are. The awareness of these desires that are internal is how the client will identify what change. Những cái nhận thức của khách hàng về những cái mong muốn ở sâu thẳm trong họ thì sẽ chính là cách mà khách hàng xác định xem là họ cần phải đưa ra những sự thay đổi gì. Changes they really want to make in their life. And it's common that after the self-reflection activities, the initial goals and desires that they Và một điều rất thường xuyên xảy ra là sau những cái hoạt động đánh giá lại bản thân này, came to you with might have changed. sau những hoạt động đánh giá bản thân này thì những cái mục tiêu hay là những cái mong muốn hay là những sự thay đổi mà khách hàng mong muốn khi mà họ lần đầu tìm đến bạn thì sẽ thay đổi. Then we go on to phase 6, which is the transformation itself. Tiếp theo thì chúng ta sẽ chuyển sang giai đoạn thứ 6 của quy trình Life Coach chuyển hóa, đó là bản thân cái sự chuyển hóa này. All 5 of the first phases help you coach a client to the point where they are really clear. 5 cái giai đoạn trước của quá trình chuyển hóa thì đã giúp cho bạn đưa khách hàng đến được một cái điểm mà họ đã xác định rõ About what they want and who they want to be. Họ đã xác định rõ rằng là họ muốn đạt được điều gì và họ muốn trở thành một con người như thế nào. And at this point, if your client is seeking to make a very clear, specific change, Và ở cái thời điểm này, nếu như khách hàng của bạn muốn tạo ra một cái sự thay đổi cụ thể, you can work with them to chart a path to their end goal with the goal setting processes. thì các bạn có thể làm việc với họ để mà vạch ra một cái con đường có thể đưa họ đến với mục tiêu của mình thông qua những cái quy trình thiết lập mục tiêu. However, if your client is truly seeking transformation, the next step is to evaluate what areas where they may be stuck or could get stuck. Tuy nhiên nếu như khách hàng không chỉ muốn một sự thay đổi cụ thể mà muốn một cái sự chuyển hóa bản thân một cách hoàn toàn,
The next step is to evaluate what areas where they may be stuck or could get stuck. Thì bước tiếp theo là các bạn phải giúp cho họ xác định xem ở lĩnh vực nào trong cuộc sống mà họ đang bị bế tắc hay là có thể sẽ gặp phải bế tắc trong tương lai. Or if there's something holding them back that gives them room for growth. Hoặc là xác định xem có một điều gì đang ngăn cản họ phát triển hay không, hay là có một lĩnh vực nào mà họ còn có thể phát triển thêm hay không. The true transformation takes place when you help the client identify what internal changes they need to make in order to become the person who's a match for the life that they want. Cái sự chuyển hóa bản thân thực sự chỉ có thể xảy ra khi mà khách hàng xác định được là họ cần phải thay đổi bản thân mình như thế nào, hay là họ cần phải đưa ra những cái sự thay đổi ở trong nội tại như thế nào. Match for the life that they want. Để mà họ có thể trở thành cái con người phù hợp với cái cuộc sống mà họ mong muốn. In the transformation coaching template, you're going to find a section called Areas for Growth. Trong cái bản mẫu của quy trình life coach chuyển hóa thì các bạn có thể tìm thấy một cái mục, đó là những cái lĩnh vực mà có cơ hội phát triển. And it contains a list of 8 areas of transformation that commonly cause problems for people. Và trong cái mục này thì nó bao gồm 8 cái lĩnh vực trong cuộc sống mà nó thường phát sinh vấn đề đối với các khách hàng. Mà ở những cái lĩnh vực đó thì khách hàng thường gặp phải các vấn đề. So next to each potential problem area, there's a list of lectures and activities in this course that address these areas. Và đối với mỗi cái lĩnh vực đó thì chúng tôi đã bao gồm một cái danh sách những cái bài học cũng như là những cái hoạt động được cung cấp trong khóa học này mà sẽ giúp bạn giải quyết được hay là giúp khách hàng giải quyết được những cái vấn đề cụ thể đó. So it's a good idea to discuss these potential problem areas with your client. Và vì thế thì chúng tôi khuyến khích các bạn là thảo luận với khách hàng những cái lĩnh vực mà có tiềm năng phát triển hay là những lĩnh vực mà có thể phát sinh vấn đề này. Most likely in your first section. And actually in the first session lecture, we're going to discuss how to integrate this conversation into the first session. Và thường là cái cuộc đối thoại này thì nó sẽ thường xảy ra ở trong buổi coach đầu tiên. We're going to discuss how to integrate this conversation into the first session. Và trong video về cách thực hiện cái buổi coach đầu tiên, chúng tôi cũng sẽ thảo luận về việc là làm thế nào để tích hợp cái cuộc đối thoại này vào trong cái buổi coach đầu tiên của bạn với khách hàng. But depending on the areas that you identify in your discussion, the next step for you is và tùy thuộc xem là các bạn đã xác định được rằng khách hàng muốn thay đổi hay muốn chuyển hóa ở trong cái lĩnh vực nào. The coach is to evaluate what processes and tools in this program or your own activities. Thì cái bước tiếp theo là các bạn phải xem hay là xác định xem những cái quy trình hay là công cụ nào mà chúng tôi cung cấp trong khóa học hay là do bản thân bạn tự thiết kế will guide your client through addressing these areas. Thì sẽ có tác dụng dẫn dắt khách hàng của bạn một cách hiệu quả nhất trong cái quá trình đó là giải quyết những cái vấn đề đó hay giải quyết những vấn đề trong các lĩnh vực đó. And this is where your coaching program will be most likely to be customized for each individual client. Và đây cũng chính là điểm mà cái chương trình life coach của bạn sẽ được tùy biến hay là được cá nhân hóa cho từng khách hàng. Because each person has unique needs and barriers. Bởi vì là mỗi khách hàng lại có những cái nhu cầu cũng như là những cái cản trở khác nhau hay là những cái chướng ngại khác nhau. Then going forward, the structure of your sessions will be based on the processes that you've selected for them. Và những cái quy trình mà bạn đã lựa chọn ra đó thì sẽ quyết định xem là cấu trúc các buổi coach tiếp theo của bạn với khách hàng này nó sẽ như thế nào. Based on these areas. And so phase 7 is setting achievable goals. Và giai đoạn thứ 7 của quy trình life coach chuyển hóa là thiết lập những cái mục tiêu thực tế. After the additional needs have been identified, the next step is to identify the goals that you will work with your client. Sau khi các bạn đã làm việc với khách hàng để xác định xem là họ có những cái nhu cầu gì, thì bước tiếp theo là phải xác định xem những
xác định xem là các bạn sẽ giúp cho khách hàng đạt được những mục tiêu gì towards achieving, including the long-term vision that they have for the life and the short-term action steps that they can take every day. và các mục tiêu này thì sẽ bao gồm cả cái tầm nhìn trong dài hạn của họ cho cuộc đời của mình cũng như là các cũng như là các bước hành động trong ngắn hạn mà họ có thể thực hiện hàng ngày. That they can take every day. These steps can be activities within your coaching program, Những cái bước hành động này thì nó vừa có thể là những cái hoạt động mà họ sẽ cùng thực hiện với bạn ở trong các buổi live coach, as well as activities and changes that they will implement in their own life independently. cũng như là các hoạt động hay là những sự thay đổi mà họ sẽ tự mình thực hiện ở trong cuộc sống một cách độc lập. There's an activity at the beginning of the change and goal setting part of the program Ở trong phần nội dung về thiết lập mục tiêu của khóa học thì chúng tôi có một cái hoạt động. called identifying what it will take. Chúng tôi có một hoạt động đó là xác định xem khách hàng cần phải làm gì. That helps put everything that has been discussed and worked on throughout the coaching process Hoạt động này thì sẽ giúp cho bạn và khách hàng có một cái nhìn tổng quan về tất cả những cái điều mà hai người đã thảo luận với nhau, hai người đã làm việc với nhau trong suốt quá trình live coach. into perspective. It summarizes what's been learned and the most important aspects of the client's desire. Cái hoạt động này thì sẽ có tác dụng tóm tắt những điều mà bạn và khách hàng đã học được đã học hỏi được, đã rút ra được, cũng như là những cái khía cạnh quan trọng nhất của những cái mong muốn của khách hàng. And beliefs that they've identified. And you'll see that some of the questions are specific to some of the 8 areas of transformation. Và trong cái hoạt động này thì các bạn có thể thấy rằng là một số câu hỏi thì liên quan trực tiếp đến đến các lĩnh vực, đến một trong 8 các lĩnh vực chuyển hóa mà tôi đã chia sẻ từ trước. Which means that depending on how you choose to use this process, the client might not have addressed those areas yet. Client might not have addressed those areas yet when you use this process to help determine their goals. So this document is meant to be customized for your own use. And the goal of this document is to review what has been covered in order to have final clarity about the goals that your client is going to set. Và mục đích của hoạt động này đó là để giúp cho khách hàng xác định một cách rõ ràng nhất rằng họ sẽ thiết lập cho bản thân những cái mục tiêu gì. And then the rest of that section contains a complete short and long-term goal setting process. Và ở cuối cái hoạt động này thì sẽ có một công cụ. The complete short and long-term goal setting process. Clarity about the goals that your client is going to set. And then the rest of that section contains a complete short and long-term goal setting process. Sẽ bao gồm một quy trình thiết lập mục tiêu cả ngắn hạn lẫn dài hạn một cách toàn diện. For helping your client evaluate next steps and create a long-term action plan. Để giúp cho khách hàng có thể xác định được những cái bước đi tiếp theo cũng như là vạch ra được một cái kế hoạch hành động trong dài hạn. That will help them cross the bridge from where they are now to the dreams that they've identified. Để giúp cho khách hàng vượt qua được cái khoảng cách giữa tình trạng hiện tại của họ với những cái điều mà họ mơ ước. Many of our coaches ask us how they should package this process, including how many sessions to offer. Đã có nhiều live coach hỏi chúng tôi rằng là họ nên đóng gói cái sản phẩm live coach của mình như thế nào, hay là họ cần phải hay là cái quá trình live coach của họ cần phải có bao nhiêu buổi. Now, of course, this varies depending on the coach's focus. Và rõ ràng là điều này thì sẽ tùy vào cái cách làm việc hay là cái cách làm việc của từng live coach. However, this program is commonly run as at least an 8 to 10 week coaching package. Tuy nhiên thì thông thường cái chương trình live coach chuyển hóa này thường được thực hiện trong vòng 8 đến 10 tuần. Which assumes that the coach is not using all of the activities in this program with the client.
Ờ, và với điều kiện rằng là hay là với giả định rằng là người coach không sử dụng toàn bộ những cái hoạt động ở trong ở trong khóa học này với khách hàng. However, many coaches work with clients much longer than that. Tuy nhiên thì rất nhiều life coach làm việc với khách hàng trong một khoảng thời gian dài hơn thế rất nhiều. Because the truth is that transformation is a long-term process. Bởi vì sự thực là chuyển hóa bản thân là một cái quy trình mà phải xảy ra trong dài hạn. In fact, we've used this program covering all the areas in coaching packages that last 6 months Và trên thực tế thì chúng tôi đã từng sử dụng hay áp dụng cái chương trình life coach chuyển hóa này trong thời hạn tới tận là 6 tháng or longer, sometimes a lot longer. hay thậm chí là còn dài hơn như thế nữa. However, if you were going to use the 8 to 10 week program, then the Tuy nhiên thì nếu như cái chương trình life coach chuyển hóa của bạn nó sẽ kéo dài trong cái khoảng thời gian có thể coi là tiêu chuẩn, đó là từ 8 đến 10 tuần. first 5 phases are usually covered in the first 5 weeks. Thì 5 cái giai đoạn đầu tiên của quy trình life coach chuyển hóa sẽ xảy ra trong vòng 5 tuần đầu tiên. Followed by 2 to 4 weeks focused on the specific areas of transformation Sau đó từ 2 đến 4 tuần tiếp theo thì chúng ta sẽ tập trung vào những cái lĩnh vực chuyển hóa cụ thể. that you've identified with your client, followed by a session that helps the client set their goals. Và cuối cùng thì các bạn ở trong buổi cuối cùng thì các bạn sẽ giúp cho khách hàng thiết lập ra những mục tiêu. Going forward. So that would be 8 to 10 weeks total. Và tổng thời lượng của quá trình đó là từ 8 đến 10 tuần. And then usually the client is invited to work with the coach on these new goals that have been identified. Và thông thường thì thông thường thì chúng ta sẽ khuyến khích khách hàng tiếp tục làm việc với mình để mà đạt được những mục tiêu mà họ vừa đặt ra cho bản thân trong buổi cuối cùng. So that's like part 2, and that could be another 8 to 10 week coaching process. Và cái việc thực hiện mục tiêu này sẽ là phần thứ 2 của quá trình life coach và sẽ kéo dài thêm 8 đến 10 tuần nữa. So as you can see, this is a long-term process. Và như các bạn có thể thấy thì đây là một cái quá trình rất là dài hạn. If you're really taking someone all the way through this transformation experience. Nếu như các bạn quyết định rằng hay là nếu như khách hàng quyết định rằng là sẽ đồng hành với bạn trải qua toàn bộ cái quá trình chuyển hóa bản thân. And this is, of course, just an example of a common way that we've used this program. Và dĩ nhiên là đây chỉ là một cái ví dụ cho cái phương pháp mà chúng tôi thường sử dụng trong cái việc là cung cấp cái chương trình life coach này cho khách hàng mà thôi. As well as many of our coaches. And you're welcome to design a coaching program based on the areas that you choose to focus on. Còn bạn hoàn toàn có thể thiết kế ra một cái chương trình life coach mà dựa trên những cái lĩnh vực mà bạn lựa chọn tập trung vào. As well as custom design a program for each individual client. Cũng như là thiết kế những cái chương trình life coach được cá nhân hóa cho từng khách hàng cụ thể. And the best way to know how much time each activity takes so that you can plan accordingly is. Và cách tốt nhất để các bạn biết được rằng là mỗi hoạt động thì sẽ cần phải mất bao nhiêu thời gian để mà lên kế hoạch hay là để mà thiết kế lên một chương trình life coach. To complete them all yourself, which is of course the goal of this program. Đó là các bạn hãy tự mình thực hiện những hoạt động đó. Và đó cũng chính là một trong những cái mục tiêu của khóa học này. Because if you complete them and apply them to your life, not only does it help you understand. Bởi vì nếu như các bạn tự mình thực hiện những cái hoạt động mà chúng tôi đưa ra trong khóa học và áp dụng chúng cho cuộc sống của chính bản thân mình. What your client's going to be experiencing, but it also helps you become a better coach. Thì điều đó không chỉ giúp cho các bạn hiểu được rằng là khách hàng sẽ trải qua hay khách hàng sẽ cảm thấy như thế nào khi mà bạn sử dụng những hoạt động đó với họ. And a better version of you. Mà chính những cái hoạt động này cũng sẽ giúp cho các bạn trở thành những người coach hiệu quả hơn và hơn thế nữa là trở thành một cái phiên bản tốt hơn của bản thân mình.
In this video, I'm going to go over how to use this course. Và nội dung cuối cùng của phần giới thiệu về khóa học thì tôi sẽ giới thiệu các bạn làm thế nào để sử dụng cái khóa học này. This course is a complete life coach certification program. Khóa học này là một cái chương trình cấp chứng chỉ Life Coach toàn diện. Designed to provide a strong foundation of understanding and proven processes for helping individuals create lasting change. Khóa học này thì được thiết kế It's designed to provide a strong foundation of understanding and proven processes for khóa học này được thiết kế để cung cấp cho bạn một cái nền tảng kiến thức cũng như là những cái quy trình mà đã được chứng minh hiệu quả. helping individuals create lasting change and transform their identities and lives. Để mà các bạn có thể giúp cho khách hàng kiến tạo ra được những sự thay đổi bền vững cũng như là chuyển hóa cuộc đời và bản thân họ. Now, upon completion, you're going to receive an official Transformation Life Coach certification. Khi hoàn thành khóa học thì các bạn sẽ nhận được một cái chứng chỉ Life Coach chuyển hóa chính thức, as well as a logo or badge that you can use in your marketing material. Cũng như là một cái huy hiệu hay một cái logo mà các bạn có thể cho vào những cái tư liệu truyền thông của mình. Now, the course is organized into sections that are going to walk you through the process of transformation. Khóa học này thì được cấu trúc thành từng phần mà sẽ dẫn dắt bạn đi qua cái quá trình của sự chuyển hóa. From the story and identity of a person through gaining clarity of the desired changes. Từ việc là xác định cái bản ngã của một con người cho đến cái việc là xác định rõ những cái mong muốn cụ thể của người đó. Developing the necessary mindset and approaching the practical process of change and achieving goals. Cũng như là làm thế nào để hình thành một cái tư duy phù hợp, một cái cách tư duy phù hợp, cũng như là những cái quy trình thực tiễn để mà thực sự đạt được những sự thay đổi cũng như là những mục tiêu mà mình đặt ra. And you're going to find that some of the lectures address you as if you're the coach. Và một số bài học, một số video thì chúng tôi sẽ truyền đạt kiến thức như thể các bạn đang đóng vai trò là một người coach. So they're labeled with the word coach, and they include training and tips for implementing the content of this course. Và những cái bài học đó thì bao gồm những cái mẹo cũng như là những cái hướng dẫn để các bạn áp dụng những kiến thức mình học được ở trong khóa học này with your clients specifically. Vào trong cái chương trình Life Coach bản thân mình khi các bạn làm việc với khách hàng. But most of the videos are going to be addressing you directly, as if you're the one undergoing the transformation. Tuy nhiên thì hầu hết các video thì sẽ trong hầu hết các video khác thì chúng tôi sẽ xem như chính bạn là người đang trải qua quá trình chuyển hóa bản thân. And there are two reasons for this. Và có hai lý do mà chúng tôi làm như vậy. First, the course is intended for you to experience yourself as if you're the client. Lý do đầu tiên đó là chúng tôi muốn cái khóa học này, thiết kế khóa học này để các bạn tự mình trải nghiệm nó như thể các bạn là một khách hàng. So that you can fully understand what each activity and concept feels like to experience. Để các bạn có thể hiểu được thực sự rằng là khách hàng của mình sẽ cảm thấy như thế nào hay là sẽ trải qua điều gì khi mà bạn áp dụng những cái hoạt động đó đối với họ. And this makes you better able to use the activities with your clients because you know what it's like. Và việc này thì sẽ nâng cao cái khả năng hay là sẽ cải thiện khả năng của các bạn trong cái việc sử dụng những hoạt động đó với khách hàng, bởi vì các bạn đã biết được là những cái hoạt động này nó xảy ra như thế nào rồi. And you know what it's like to be going through this process yourself, which you probably already are. Và bạn biết rõ được là khách hàng sẽ cảm thấy như thế nào khi mà khi mà họ trải qua những cái hoạt động đó. But at the same time, by observing how we address each topic, you're able to model how. Và lý do thứ hai là khi mà các bạn quan sát cách chúng tôi cung cấp hay là cách chúng tôi sử dụng những cái công cụ đó với khách hàng. We're talking to you when you're talking to your clients about the same topic. Thì các bạn có thể làm theo những cái điều mà chúng tôi làm trong các video đó khi mà áp dụng những cái hoạt động đó cho khách hàng của mình.
Now, the entire course is filled with done for you worksheets and activities that you can use. Và khóa học này thì đi kèm với rất nhiều những cái tài liệu, rất nhiều những cái bản mẫu cho những hoạt động mà các bạn có thể sử dụng với khách hàng của mình. With your clients. And the exercises are found as lectures as well as attached as printable versions under the resources. So again, you're going to see the text version, but you're also going to be able to get the printable version under resources. Now, again, it's vitally important that you actually complete all of the activities and worksheets included in the. Và một lần nữa thì tôi muốn nhắc lại rằng là các bạn chúng tôi rất khuyến khích các bạn tự mình làm những hoạt động này, tự mình trả lời các câu hỏi ở trong các tài liệu hay là trong các bảng câu hỏi. Activities and worksheets included in the course yourself, because by completing them, you fully understand how they work. Bởi vì khi đó thì các bạn mới có thể hoàn toàn hiểu được rằng là những cái hoạt động đó nó hoạt động như thế nào. And you're better able to implement them with your clients. Từ đó thì các bạn sẽ có khả năng áp dụng chúng với khách hàng của mình một cách hiệu quả hơn. So you're welcome to use everything that you learn in this course verbatim if you want to. Và các bạn hoàn toàn có thể sử dụng tất cả những điều mình học được trong khóa học này một cách nguyên si với khách hàng của mình. With your clients. Or you can customize it however you want. Hoặc các bạn cũng có thể tùy chỉnh hay là cá nhân hóa những cái hoạt động này tùy theo sở thích. And as we address in other videos, there are different aspects of the change and transformation process. Và như tôi đã nói ở trong các video trước thì cái quá trình thay đổi hay là quá trình chuyển hóa chứa đựng rất nhiều những cái khía cạnh khác nhau. That you might choose to focus on in your coaching practice. Và trong cái công việc life coach của mình thì các bạn có thể lựa chọn tập trung vào một hay là một số những khía cạnh cụ thể mà thôi. However, there's a general transformation life coaching process that outlines how the pieces of this course fit together. There's a general Tuy nhiên thì chúng ta cũng sẽ tìm hiểu cái quy trình life coach chuyển hóa tổng quát. Transformation life coaching process that outlines how the pieces of this course fit together. Trong đó thì chúng ta sẽ tìm hiểu là những cái khía cạnh đó thì nó được cấu trúc hay là nó được kết hợp với nhau như thế nào. And so again, you're going to find that in another video. And you can use this process exactly as it is or customize it to work for you. Và một lần nữa thì cái quy trình life coach chuyển hóa này các bạn có thể sử dụng một cách nguyên si hoặc là điều chỉnh nó tùy theo cái nhu cầu cá nhân mình. And you're also welcome to use the material from this program with your one-on-one clients. Và các bạn hoàn toàn có thể sử dụng tất cả những cái tài liệu ở trong khóa học này trong những cái buổi coach với khách hàng của mình, cho dù là khách hàng cá nhân hay là khách hàng nhóm. Or in group coaching programs or even in workshops, whether they're in person or online. Hay thậm chí là trong các chương trình hay là hội thảo, cho dù là trực tiếp hay là qua mạng. However, this material is copywritten, and so that means that you can't use it to create or sell an ebook. Tuy nhiên thì mọi tài liệu ở trong khóa học đều đã được đăng ký bản quyền, vì thế nên là các bạn không thể sử dụng chúng để viết và bán một quyển sách hay là một sách điện tử. A book or an online course such as this without express written consent. Hay là dùng những cái tài liệu đó để tạo ra một cái khóa học khác. And so that being said, we are excited to get started. And at the very end of the course, once you've completed it, there is information about how to submit your request to receive the official life coach certification. Vậy là chúng ta đã kết thúc cái phần giới thiệu về khóa học. Bây giờ thì chúng ta sẽ nghỉ giải lao trong vòng 10 phút ạ. Đến 11:45 ạ.
Em xin mời mọi người quay lại để chúng ta tiếp tục buổi học ạ. Trong phần nội dung tiếp theo của khóa học thì chúng ta sẽ đi vào tìm hiểu là làm thế nào để bắt đầu một cái chương trình life coach chuyển hóa. Bắt đầu cái quá trình làm việc với khách hàng trong một cái quy trình life coach chuyển hóa. Now let's look at what to do in the first coaching session. Trong bài học này thì chúng ta sẽ tìm hiểu là chúng ta cần phải làm gì trong cái buổi coach đầu tiên với khách hàng. Of course, you're going to need to go over administrative details. Rõ ràng là các bạn sẽ cần phải trao đổi với khách hàng về những cái thông tin về mặt hành chính, such as signing an agreement, scheduling sessions, going over expectations, and other details. But chẳng hạn như là ký hợp đồng với khách hàng, hay là lên lịch các buổi live coach, hay là xác định những cái kỳ vọng hay những cái thông tin khác với khách hàng. And other details. But ideally, this part can be done virtually ahead of time through email or on your website. Tuy nhiên thì lý tưởng nhất là cái phần này nên được thực hiện qua mạng trước cái buổi đầu tiên thông qua email hay là thông qua một cách nào đó ở trên mạng. Or the first session. Then, of course, you're going to greet the person and you're going to introduce yourself and have them introduce. Và trong buổi đầu tiên thì dĩ nhiên rồi, đầu tiên thì chúng ta sẽ chào hỏi nhau, các bạn sẽ tự giới thiệu mình và khách hàng sẽ tự giới thiệu họ. Themselves. But then you're going to get to that important part of the first section, which is the exploratory part. Tuy nhiên thì sau đó chúng ta sẽ bước sang cái phần quan trọng hơn của buổi coach đầu tiên. Đó là cái phần là tìm hiểu. It's all about getting to know your client and understand where they are at. Cái phần này thì có nội dung là để giúp cho bạn tìm hiểu nhiều hơn về khách hàng của mình và tìm hiểu xem là họ đang ở đâu. And what their needs are. Cũng như là họ đang có những nhu cầu gì. Like what happened in their life that triggered them to reach out to you. Chẳng hạn như là điều gì đã xảy ra trong cuộc sống của họ mà lại thúc đẩy họ tìm đến bạn. That's probably a good question to start with. And allow them to explain their experience. Đó là một câu hỏi rất là tốt để các bạn bắt đầu một buổi live coach. Pay attention to clues as to where they are at along their journey of transformation. Sau khi đặt ra câu hỏi đó thì các bạn hãy để cho khách hàng thoải mái kể ra câu chuyện hay là kể ra trải nghiệm của bản thân. Và khi khách hàng trả lời thì các bạn sẽ tập trung sự chú ý của mình để mà có được những cái manh mối về việc là họ đang ở đâu hay họ đang ở giai đoạn nào trên hành trình chuyển hóa bản thân rồi. Are they moving towards or away from something? Và họ tìm đến bạn hay là họ muốn thay đổi là để chạy trốn khỏi điều gì đó hay là để đạt được một điều gì đó. Are they seeking change proactively or reactively? Hay là họ đang tìm kiếm cái sự thay đổi một cách chủ động hay là bị động. Then ask them the clarifying question. So, does it feel like you're moving away from this experience? Sau khi các khách hàng đã trả lời xong thì các bạn sẽ bắt đầu hỏi những câu hỏi mang tính làm rõ vấn đề. Chẳng hạn như là bạn có cảm thấy là mình đang chạy trốn khỏi cái trải nghiệm này hay không? Or are you moving towards a goal? Just to be clear where they're coming from. Hay là bạn có cảm thấy đây là một cái mục tiêu mà mình đang muốn đạt được hay không? Và mục đích của câu hỏi này là để xác định rõ xem cái lý do mà họ muốn thay đổi là gì. And make note whether or not their desired life change is something that they've already initiated. Và các bạn có thể ghi chú lại xem là những sự thay đổi mà họ mong muốn nó đã bắt đầu xảy ra hay chưa, hay là họ đã bắt đầu cái quá trình thay đổi đó hay chưa.
or if it's something in the future. Hay là cái sự thay đổi đó nó vẫn đang chờ họ ở tương lai. Use the transformation coaching template to record all of these discoveries. Các bạn có thể sử dụng cái bản mẫu quy trình life coach chuyển hóa để mà ghi lại hay là ghi chú lại tất cả những cái phát hiện của mình. So you also want to ask them, what do you want to get out of this coaching process? Tiếp theo thì các bạn sẽ cần phải hỏi họ rằng là bạn muốn đạt được điều gì sau cái chương trình life coach này. And they might answer very specifically about what it is that they need your help with. Và đối với câu hỏi này thì có thể là họ sẽ trả lời rất là cụ thể rằng là họ muốn bạn giúp đỡ mình ở lĩnh vực nào hay ở vấn đề gì. But they also might tell you their overall goal. And so ask a follow-up question to. Tuy nhiên thì cũng có thể là họ sẽ chỉ trả lời một cái mục tiêu rất là chung chung mà thôi. Make sure that you are getting the answer to both of those, which is what can you do to help them and what is their goal. Và cả hai vấn đề này thì các bạn cần phải đặt ra câu hỏi, đó là các bạn cần phải biết được cả những cái điều mà mình có thể làm để giúp đỡ cho họ lẫn cái mục tiêu cuối cùng của họ. Now, their answer to what they want will change over time, but it's good to know where they're starting from. Và thông thường thì cái câu trả lời của khách hàng trong câu hỏi rằng là mục tiêu của họ là gì thì thường sẽ thay đổi theo thời gian. Tuy nhiên thì cái việc mà biết được cái xuất phát điểm của họ là ở đâu thì vẫn là một điều rất là quan trọng. Then you may want to ask them, what do you feel is the biggest thing that holds you back? Tiếp theo thì các bạn có thể hỏi họ rằng là theo bạn hay là bạn cảm thấy rằng điều gì đang là trở ngại lớn nhất trong việc bạn có thể thay đổi bản thân. And this gives them a chance to express their frustrations and identify what they feel is their. Và câu hỏi này thì sẽ là cơ hội để khách hàng có thể diễn đạt cái sự bức bối của bản thân và xác định xem là resistance or their problem. Mình đang gặp bế tắc hay là đang bị cưỡng lại sự thay đổi ở đâu. And after allowing them to share, you can let them know that there are 8 areas that commonly hold people back from transformation. Và sau khi họ đã chia sẻ về bản thân mình thì các bạn có thể cho họ biết được rằng là có 8 cái lĩnh vực mà mọi người thường gặp phải cái sự cản trở hay là thường gặp phải cái vấn đề trong cái quá trình chuyển hóa. And that you want to go over them to see if they can relate to any of these concerns. Và sau đó thì các bạn sẽ liệt kê ra 8 cái lĩnh vực này để xem là khách hàng có liên hệ bản thân mình hay là có cảm thấy đúng với bất cứ một cái vấn đề nào trong các lĩnh vực đó hay không. And by doing so, the two of you will be able to know how to plan different processes into the coach. Và bằng cách đó thì hai người sẽ biết được làm thế nào để lên kế hoạch rằng là mình sẽ áp dụng những quy trình nào, áp dụng những công cụ nào vào trong quá trình life coach. Experience that's going to help them through it. So then go through the list and explain what each one of them means. And cụ thể là các bạn hãy liệt kê 8 cái lĩnh vực này và đồng thời là giải thích cho họ mỗi cái lĩnh vực đó thì nó cụ thể là có những vấn đề gì. Make notes about their response. Ghi lại những cái phản ứng, những phản hồi của họ về từng lĩnh vực, đối với từng lĩnh vực. And there's 2 other activities that are helpful to start out with in potentially the first session. And ngoài ra thì còn có 2 cái hoạt động khác mà cũng sẽ hữu ích cho bạn khi mà sử dụng trong cái buổi coach đầu tiên với khách hàng. And those are the human needs assessment and discussing the change cycle. Và đó là hoạt động đánh giá nhu cầu của con người. Và thứ hai là thảo luận với khách hàng về cái vòng luẩn quẩn của sự thay đổi. So the human needs assessment can be given to the client before the first session, and then đầu tiên là bài đánh giá nhu cầu của con người. Thì cái bài đánh giá này các bạn có thể gửi cho khách hàng trước khi buổi coach đầu tiên diễn ra. And you can discuss the results during the session. Và yêu cầu khách hàng thực hiện bài đánh giá này ở nhà và sau đó thì sẽ thảo luận kết quả của họ ở trong buổi coaching đầu tiên. And this helps you both develop a clear understanding of the client's true deeper priorities in life. Và cái hoạt động này thì sẽ giúp cho bạn khách hàng có được một cái nhìn rõ hơn
về việc là khách hàng đang có những cái ưu tiên nào trong cuộc sống của mình. And then the change cycle can be discussed briefly, just Và cái hoạt động thứ hai thì các bạn có thể thảo luận với khách hàng một cách ngắn gọn về cái vòng luẩn quẩn của sự thay đổi. simply let them know that you understand that change is difficult for most people. Ờ, các bạn chỉ cần cho họ biết được rằng là hay là giúp cho họ hiểu được rằng sự thay đổi là một điều rất là khó khăn với hầu hết tất cả mọi người. And that often we find ourselves attempting multiple times to create change before we succeed. Và thông thường thì chúng ta phải nỗ lực hay là phải cố gắng thử đi thử lại nhiều lần thì mới thực sự đạt được cái sự thay đổi mà mình mong muốn. And so you can explain the change process and then ask them if they feel like this has happened to them before. Và bạn có thể giải thích cho khách hàng là cái vòng luẩn quẩn của sự thay đổi là gì và hỏi họ xem là theo họ thì cái điều này đã xảy ra với họ từ trước hay đã bao giờ xảy ra với họ hay chưa. And then follow up by asking if they've tried to make this change before and what happened. Và sau đó thì bạn tiếp tục hỏi họ rằng là cái sự thay đổi này thì họ đã từng cố gắng thực hiện bao giờ chưa? Và nếu rồi thì điều gì đã xảy ra? Because by having them reflect on the previous times they've tried to create change. Bởi vì là bằng cách giúp khách hàng nhìn lại những cái nỗ lực trước đây của họ. And then ended up backtracking, it's going to help them be more aware of the tendency for this to happen. Nhưng mà họ lại thất bại và không thực hiện được sự thay đổi đó thì sẽ giúp cho khách hàng nhận ra được là vì là họ có khuynh hướng làm như vậy. Which will help them catch themselves in the act if they start showing signs that they're going to bail out on their goals or if they're going to backtrack or when they're struggling. Và khi đó thì khách hàng sẽ có thể có khả năng tự bắt quả tang mình khi họ nhận ra được rằng là mình đang không nỗ lực đủ nhiều để tạo ra sự thay đổi hay là đạt được cái mục tiêu của mình mà mình đã đặt ra. And then, of course, another thing to address is goal settings. Và dĩ nhiên là một điều nữa mà chúng ta cần phải thảo luận đó là việc thiết lập mục tiêu. So the last part of the session should be to readdress the person's goal that they told you about. Cụ thể là ở cuối buổi live coach đầu tiên, chúng ta sẽ nhắc lại những cái mục tiêu mà khách hàng chia sẻ với chúng ta ở đầu buổi live coach. At the beginning, and then discuss some more of the additional insights that you've gained. Và chia sẻ với họ về những cái thông tin mà bạn đã rút ra được sau cái quá trình trao đổi vừa rồi. About their needs during the session. So you want to make a list with them of outcomes that they would like to experience. Và sau đó thì các bạn cần phải giúp cho họ liệt kê ra được một cái danh sách những cái kết quả mà họ muốn đạt được sau quá trình live coach. Including how they want to feel, literal changes that they wish to make, internal changes that they want to address. Bao gồm cả những cái sự thay đổi nhỏ nhất từ bên trong bản họ cho đến and any obstacles that you discussed that might need to be addressed during the coaching process. Cũng như là bất cứ những cái rào cản hay là trở ngại nào mà có thể mà theo khách hàng là có thể nảy sinh khiến cho họ không đạt được cái mục tiêu mà mình đặt ra. Yes. And then at the end, you want to set the tone going forward. So let them know that the next step after this session is for you to reflect on what the Và tiếp theo thì các bạn hãy cho khách hàng biết rằng bước tiếp theo của quy trình live coach đó là bạn trong tư cách là người live coach sẽ nhìn lại những cái điều mà hai người đã thảo luận với nhau. two of you have identified, and that you're going to design a custom program that's going to help them build a bridge. Và dựa trên những cái thông tin đó thì bạn sẽ thiết kế cho họ một cái chương trình live coach riêng mà sẽ giúp cho họ From where they are now to where they want to go. Mà sẽ giúp cho họ đi được từ cái thực trạng hiện tại của mình đến cái kết quả họ mong muốn. And depending on what came up during the discussion, you can remind them that although change and Và tùy vào việc là các bạn đã rút ra được những thông tin gì từ cái cuộc thảo luận với khách hàng trong buổi coach. uncertainty can be challenging, that the good news is that it does get easier.
Mà các bạn có thể nhắc nhở khách hàng rằng là mặc dù cái sự thay đổi cũng như là cảm giác bất an mà sự thay đổi mang lại sẽ rất khó khăn đối với họ. Thì tuy nhiên có một tin tốt đó là tất cả những điều đó sẽ dần trở nên dễ dàng hơn đối với họ. and that you will be with them every step of the way. Và rằng bạn sẽ đồng hành với họ trên từng bước đi của quá trình này. And so then there's some final questions. Và cuối cùng thì các bạn họ một số câu hỏi kết thúc để kết thúc buổi live coach. Give them an opportunity to ask any questions that they might have about how the program Chẳng hạn như các bạn có thể cho khách hàng cơ hội đưa ra bất cứ câu hỏi nào về việc là is going to work and make sure cái chương trình live coach của bạn sẽ vận hành hay sẽ hoạt động như thế nào. that they're clear about what to expect going forward. Đồng thời thì các bạn cũng hãy đảm bảo rằng là khách hàng đã hiểu rõ được những điều gì sẽ xảy ra trong quá trình live coach trong tương lai. And then lastly, do something with the client that's going to help them have a sense of commitment. Và cuối cùng thì hãy làm một việc gì đó mà giúp cho khách hàng có được một cái tinh thần cam kết với mục tiêu hay là tinh thần cam kết với quá trình chuyển hóa. Tell the client that you're going to recap what you have discovered together just so that you can make sure that you're on the same page. Đồng thời các bạn cũng hãy tóm tắt lại tất cả những điều mà mình đã tìm hiểu được với khách hàng từ đầu đến cuối của buổi live coach. You can make sure that you're on the same page. Để xem là các bạn đã hiểu đúng về khách hàng hay chưa, và để đảm bảo rằng là hai người đang có đồng quan điểm với nhau. And then review the desires and the needs that your client shared, their concerns. Bằng cách là nhắc lại hay là bằng cách là kiểm tra lại những cái mong muốn hay những cái nhu cầu mà khách hàng đã chia sẻ, những cái lo ngại hay là những trở ngại mà họ đang gặp phải. Their possible roadblocks and the goals that they are setting for themselves. And then ask them, does this reflect hay là những cái mục tiêu mà họ đã đặt ra cho bản thân. how you see your experience and the dreams going into this coaching process? Và hỏi khách hàng xem là đó đã đúng là những gì mà họ muốn đạt được hay là nó đã đúng với những cái điều mà họ đã chia sẻ ở trong buổi coach hay chưa. And allow them to express any clarifying thoughts and make some notes just to make sure you walk away from it very clear on what they need. Và nếu như là bạn chưa thực sự hiểu đúng chẳng hạn, thì hãy cho khách hàng cơ hội được giải thích rõ hơn, và để đảm bảo rằng là sau cái buổi live coach này thì bạn đã có một cái nhìn chính xác nhất về việc là khách hàng đang cần điều gì. And then lastly, ask them to commit to themselves that this time they are going to see their goals. Và cuối cùng thì hãy khuyến khích khách hàng hay là yêu cầu khách hàng thể hiện ra cái tinh thần cam kết rằng là lần này họ sẽ đi đến cùng để đạt được mục tiêu. And dreams through to the end and not let resistance or the fear of change hold them back. Thay vì là để cho cái sự kháng cự đối với hay là để cho cái sự kháng cự hay nỗi sợ sự thay đổi ngăn cản họ đạt được mục tiêu đó. Because they are ready to take control of their own destiny. Bởi vì họ đã sẵn sàng giành lại quyền kiểm soát đối với cuộc đời của chính mình rồi. Now, of course, you will want to phrase this however works for you. The goal is to either have them repeat it back to you or simply answer yes to the question. Và mục tiêu của cái bước này đó là để khách hàng có thể nhắc lại được cái lời cam kết đó bằng lời, hoặc chỉ đơn giản là khách hàng trả lời có đối với câu hỏi là họ có tinh thần cam kết hay không. And then lastly, ask them what small step that they can take right now, either during the session. Và sau đó thì các bạn hãy hỏi rằng là có một cái hành động nhỏ nào mà họ có thể làm, một là ở ngay trong buổi live coach, or when it's finished, to symbolically or practically move one step towards their goal. Một là trong buổi live coach hoặc là sau khi buổi live coach đã kết thúc, để mà giúp họ tiến gần hơn được đến với cái mục tiêu của mình, cho dù là nó chỉ mang tính biểu tượng hay là nó có tác dụng thực tiễn. This could be something as simple as making a verbal statement to themselves of
Cái hành động này thì nó có thể chỉ đơn giản là bằng cách là họ tự nói ra một cái lời khẳng định với bản thân. Of their commitment, or it could be something more symbolic, such as writing a letter to themselves or someone else. Hoặc là nó có thể là một cái hành động mang tính biểu tượng hơn, chẳng hạn như là viết một cái bức thư cho chính bản thân, hoặc là viết một bức thư cho một ai đó. Whether it actually gets sent or not, or releasing something, or even a more practical step. So see the symbolism and ceremony lecture at the end of the course for ideas. Các bạn có thể xem cái bài học ở cuối khóa học về biểu tượng cũng như là về cách chúc mừng khách hàng. Because this ceremonial symbolic process can happen at the end and also at the beginning. Bởi vì là những cái hành động mang tính biểu tượng thì ở ngoài xảy ra ở cuối quy trình life coach, nó cũng có thể xảy ra ở đầu quy trình life coach nữa. So the goal of the session is for them to leave feeling empowered and committed to themselves. Và mục đích của việc này là để cho khách hàng rời khỏi cái buổi life coach đầu tiên với cái cảm xúc đó là được truyền sức mạnh, cũng như là với một tinh thần cam kết với bản thân mình. And then your role is to finalize plans for the rest of the coaching sessions. And Và sau đó thì sau khi buổi coach đã kết thúc thì trách nhiệm của bạn hay là vai trò của bạn đó là vạch ra những kế hoạch cho các buổi coach còn lại của chương trình coach. Determine which activities and topic areas you're going to be addressing, và xác định xem là các bạn sẽ sử dụng những cái hoạt động gì, và các bạn sẽ làm việc với khách hàng ở trong những lĩnh vực gì. You can present to your client at the beginning of the next session. Và cái kế hoạch này thì các bạn phải làm xong và phải đưa ra cho khách hàng biết được ở đầu cái buổi coach thứ hai, chính là cái buổi coach tiếp theo. And so alternatively, some coaches have used the hero's journey activity as the first session instead of. Ở phương án thứ hai đó là một số coach thì sẽ sử dụng cái hoạt động hành trình của người hùng ở trong cái buổi live coach đầu tiên. Instead of what I just went over. Thay vì những điều mà tôi vừa nói ở trong video này. Then they address these more specific issues in the second session after getting the client excited about their journey. Họ làm như vậy bởi vì là cái hoạt động hành trình của người hùng sẽ khiến cho khách hàng cảm thấy hào hứng hơn với cái hành trình chuyển hóa này. Và vì thế thì họ đưa cái hoạt động đó vào buổi live coach đầu tiên để tạo cái sự hào hứng cho khách hàng. Rồi sau đó họ những cái thông tin chi tiết ở trong buổi live coach thứ hai. This first session outline is a suggestion that has worked well for many people. Và vì thế thì những cái điều mà tôi vừa nói ở trong video này nó chỉ là một cái lời gợi ý mà thôi. However, it's always encouraged that you design your own process. Và bạn hoàn toàn có thể tự mình thiết kế một cái quy trình cho bản thân mình. That it's going to work the best for both you and your unique clients. Miễn là nó có tác dụng tối đa đối với bạn lẫn với khách hàng của bạn. Now let me tell you a transformation story. My story. Bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một câu chuyện về hành trình chuyển hóa, mà đó chính là câu chuyện của riêng bản thân tôi. The butterfly is a symbol that represents the process of human transformation. Cái hình ảnh con bướm thì có thể được sử dụng làm biểu tượng cho cái biểu tượng đại diện cho cái quy trình chuyển hóa của con người. You see, a caterpillar goes about its life believing that the only reality that exists. Một chú sâu thì nó chỉ sống, cái niềm tin duy nhất của nó là is the one that they know. Một con sâu thì nó chỉ có niềm tin rằng là nó sẽ không thể trở thành một cái gì khác. They have no idea of their true potential. Nó không biết được cái tiềm năng thực sự của mình là gì. They have no idea that one day they will fly. Nó không hề biết rằng là đến một ngày nào đó nó sẽ có thể cất cánh bay lên không trung.
And this is exactly how life unfolds for most people too. Và đây cũng chính là cách mà rất nhiều người sống cuộc sống của mình. They get so wrapped up in their everyday lives that they come to believe that it's all there is. Họ quá bận rộn với cuộc sống thường nhật đến mức là họ tin rằng đó chính là toàn bộ những gì sẽ xảy ra trong cuộc sống của mình. They don't know their true potential. But unlike caterpillars, humans have a higher level of awareness. Cũng như một chú sâu thì họ không biết được tiềm năng thực sự của mình là gì. Tuy nhiên thì khác với sâu, con người có mức độ nhận thức cao hơn. Humans can see the butterflies and know that they were once a caterpillar. Con người có thể nhìn vào những con bướm và biết được rằng là những con bướm đó đã từng là một chú sâu. They have dreams of flying, but they don't know how, and so they submit to life on the ground. Khác với một con sâu thì con người mơ ước về việc cất cánh bay lên không trung và chỉ đơn giản là họ không biết làm thế nào để thực hiện được ước mơ đó mà thôi. Nhưng mà vì lý do đó mà họ lại chấp nhận cái cuộc sống bị giam cầm ở trên mặt đất. But the caterpillar feels a calling to turn inward, to cocoon itself, to change somehow. Tuy nhiên mặc dù không nhận thức được cái tiềm năng thực sự của mình thì trong nội tại của con sâu luôn tồn tại một cái sự thôi thúc rằng là nó phải chui mình vào một chiếc kén để mà thay đổi theo một cách nào đó. And humans feel this call too. It's an ache in our hearts for forgotten dreams, an impulse to do something different. Và con người cũng cảm nhận được một cái sự thôi thúc tương tự như vậy. Đó là một cái nỗi đau âm ỉ ở trong trái tim của chúng ta về những cái ước mơ mà chúng ta đã lãng quên, hay đơn giản nó là một cái sự thôi thúc là chúng ta phải làm một điều gì đó để thay đổi cuộc sống của mình. Something radical. A fire within us that no matter how hard we try to stuff it down, it still burns. Đó là một cái đốm lửa nó luôn cháy âm ỉ trong chúng ta, mà cho dù chúng ta có nỗ lực dập tắt nó đi đến đâu thì nó vẫn luôn cháy. And when we don't answer this call, often life sends us wake-up calls. Và nếu như chúng ta cứ mãi không trả lời cái tiếng gọi này, nếu như chúng ta cứ mãi không đáp lại cái sự thôi thúc đó, thì chính cuộc sống sẽ làm cho chúng ta thức tỉnh. Who we truly are at our deepest core will stop at nothing to break free. Đó là bởi vì cái con người thực sự của chúng ta sẽ làm mọi cách để thoát ra bên ngoài, sẽ làm mọi cách để được giải phóng. We start to pay attention. We start to notice how we feel. Và khi đó thì chúng ta bắt đầu để ý đến cái tiếng gọi bên trong. Khi đó chúng ta bắt đầu để ý rằng là mình cảm thấy như thế nào, mình thực sự cảm thấy như thế nào. And we ask ourselves the deeper questions about what it all means. Và chúng ta bắt đầu tự hỏi bản thân rằng là những cái tiếng gọi đó thì nó có ý nghĩa gì? What this life is for and who we truly are. Và chúng ta hỏi bản thân rằng cuộc đời của mình có mục đích là gì và chúng ta thực sự là những con người như thế nào. And as we reach a tipping point of personal awareness and self-determination. Và khi chúng ta đạt đến được một cái giới hạn của sự nhận thức bản thân, cũng như là khi chúng ta đạt đến một cái giới hạn của sự nhận thức bản thân, we enter a chrysalis and the transformation begins. Thì chúng ta sẽ chui vào một cái kén và quá trình chuyển hóa sẽ bắt đầu. Because transformation is an inside job. Bởi vì là sự chuyển hóa là một điều phải xảy ra ngay từ bên trong. It isn't always pretty or easy, but it always leads us to a life of meaning and authenticity. Sự chuyển hóa thì sẽ không phải lúc nào cũng tươi đẹp hay là dễ dàng. Tuy nhiên thì nó sẽ luôn dẫn chúng ta đến với một cuộc sống đầy ý nghĩa và đúng với con người thật của chúng ta. And here is my transformation story. Và sau đây là cái câu chuyện chuyển hóa của cá nhân tôi.
So when a caterpillar approaches its time of transformation, it begins to eat ravenously, Khi một con sâu đến gần với cái thời điểm mà nó cần chuyển hóa thì nó sẽ bắt đầu ăn rất là nhiều. consuming everything in sight. The caterpillar outgrows its own skin many times until it's too bloated to move. Nó ăn bất cứ cái gì mà nó có thể ăn được, và nó phát triển cơ thể của nó phát triển đến mức mà nó quá nặng để di chuyển. It turns its world on its head as it attaches itself upside down to a branch and forms a chrysalis. Và cái thế giới của con sâu nó đảo lộn theo cả nghĩa bóng lẫn nghĩa đen, bởi vì là ở thời điểm đó nó sẽ bám vào, nó sẽ treo ngược bản thân vào một cành cây nào đó và hình thành nên một cái kén. This gentle encasing limits its freedom and protects it during the duration of the metamorphosis. Và cái kén này thì mặc dù nó làm giới hạn cái sự tự do di chuyển của con sâu, nhưng mà nó đồng thời cũng sẽ bảo vệ nó ở trong cái quá trình lột xác. And I can totally relate to this process. At one point in my life, Và cá nhân tôi thì hoàn toàn có thể liên hệ bản thân với cái quá trình này. I began ravenously consuming every inspirational book in sight. Ở một thời điểm ở trong quá khứ thì tôi bắt đầu đọc tất cả những quyển sách truyền động lực, truyền cảm hứng mà tôi có thể tìm thấy. I felt heavy and as if I'd outgrown my life. Và điều đó khiến cho tôi cảm thấy nặng nề, như thể là tôi đã phát triển quá nhiều so với cuộc sống hiện tại của mình. Yet I couldn't move. And my world turns upside down. I felt like I was in a prison. Tuy nhiên thì và điều đó khiến cho tôi cảm thấy như tôi không thể di chuyển được, và như thể là cuộc sống của tôi đang bị đảo lộn. But unbeknownst to me, I was preparing for a period of personal transformation. Tuy nhiên thì điều mà tôi không biết đó là tôi đang chuẩn bị bản thân cho một cái giai đoạn chuyển hóa. I'd been living a stagnant life for a decade, dwelling in my comfort zone. Ở thời điểm đó thì tôi đã sống cuộc sống của mình chỉ ở trong cái vòng thoải mái Of detachment and security. And everything was as I had always known it. và tất cả mọi thứ trong cuộc sống thì đã đều trở thành thói quen, đã đều trở thành những điều quen thuộc với tôi. Life was relatively easy, simple, drama free. Cuộc sống của tôi thì tương đối là dễ dàng và đơn giản, và không hề có một cái gì gọi là xáo trộn cả. And I'd been tolerating what was labeled as chronic fatigue syndrome for more than 10 years. Và tôi đã sống cùng với một cái hội chứng được gọi là hội chứng mệt mỏi kinh niên trong hơn 10 năm. So low energy was my norm. Vì thế nên là cái tình trạng mà năng lượng thấp thì đã trở thành một cái điều bình thường đối với tôi. And if you'd asked me at the time, I would have said that I was happy. Tuy nhiên thì nếu như ở thời điểm đó bạn hỏi tôi là tôi có hạnh phúc hay không, thì tôi vẫn sẽ trả lời là có, tôi hạnh phúc. But isolation within your family, self-sheltering and denial can create that type of confusion. Tuy nhiên thì câu trả lời đó nó là một cái sự sai lầm trong nhận thức, mà là kết quả của việc là tôi tự cô lập bản thân ở trong cái vòng toàn, cũng như là tự huyễn hoặc bản thân rằng là mình đã hạnh phúc. Now, don't get me wrong. I did have some amazing times, and I had a fantastic best friend at the time who kept me sane. And I spent a lot of time with family. Các bạn đừng hiểu lầm rằng là cuộc sống của tôi hoàn toàn tồi tệ. Ở thời điểm đó thì tôi vẫn có những cái trải nghiệm tích cực, tôi vẫn có những cái mối quan hệ tốt đẹp, hay là tôi vẫn dành nhiều thời gian bên gia đình. But I woke up every morning to my alarm clock and contemplated all the evil things that I would be willing to do if I never had to answer to that damn alarm clock again. Tuy nhiên thì mỗi buổi sáng khi mà tôi thức dậy, bị thức dậy bởi tiếng chuông báo thức, thì tôi vẫn luôn có một cái khát khao rằng là mình không bao giờ phải bị thức dậy bởi tiếng chuông báo thức đó nữa. And even though I liked my coworkers and I didn't even really mind my job that much. Và mặc dù là tôi rất là thích những cái người đồng nghiệp của mình lúc đó, và thực tế là tôi cũng không có vấn đề gì quá lớn với công việc của mình đang làm cả. I just loathed the whole working process. Nhưng mà tôi vẫn cảm thấy căm ghét với
cảm thấy căm ghét với quá trình làm việc nói chung. I felt like a voluntary slave. And I'd always told myself that this was what I had to do. Và mặc dù tôi cảm thấy như là mình đang tự nguyện đi làm nô lệ, thì tôi lại tự nói với bản thân rằng là đó là điều mình phải làm. That everyone else had to work too, after all. Bởi vì ai mà chẳng phải làm việc, đúng không ạ? I mean, what else am I going to do, right? Và nếu như mình không đi làm thì mình làm gì có cái gì khác để làm đâu. So, and I was also had an empty, almost non-existent marriage. Bên cạnh đó thì cái cuộc hôn nhân lúc đó của tôi nó cũng đang ngày càng trở nên trống rỗng. But yet I was totally oblivious to it because I had convinced myself that being unfulfilled and lonely and feeling unloved was pretty normal. Tuy nhiên thì tôi không nhận ra được điều đó, bởi vì là tôi đã tự thuyết phục bản thân rằng là trong bất cứ cuộc hôn nhân nào thì cái việc cảm thấy cô đơn hay là cái việc cảm thấy không được trọn vẹn là điều hoàn toàn bình thường. And that because I didn't have a lot of conflict, it meant I was doing better than average. Và cái việc là không xảy ra sự xung đột nào trong cuộc hôn nhân thì đã có nghĩa là tôi đang tốt hơn mức trung bình rồi. And so my unconscious mind had submitted to a life of servitude and mediocrity. Và cứ thế cái tiềm thức của tôi đã bắt đầu chấp nhận một cái cuộc sống sống vì người khác cũng như là cuộc sống tầm thường. But my unconscious mind and my soul knew that I was so much more. Tuy nhiên thì tiềm thức của tôi cũng như là cái tâm hồn của tôi thì vẫn luôn biết rằng tôi có thể đạt được nhiều hơn thế. And it's as if my true self was conspiring to shift my reality. Và như thể là cái con người thật của tôi đang tìm mọi cách để thay đổi cái thực tại xung quanh. And I reached a point where I didn't know what would happen if I answered the call to a different life. Và mặc dù và tôi đến một cái điểm là mặc dù tôi không biết được rằng điều gì sẽ xảy ra nếu như tôi đáp lại cái tiếng gọi của một cuộc đời mới. But I knew that I could no longer live a life that wasn't mine. Nhưng mà tôi biết rằng là mình không thể sống sống tiếp cái cuộc đời mà không phải là của tôi, không thực sự là của tôi nữa. And so I let go and embraced my impending chrysalis and my fate. Và vì thế thì tôi đã buông bỏ mọi thứ và chấp nhận chui vào cái kén để thay đổi cái định mệnh của mình. But little did I know just how quickly metamorphosis takes place in humans. Tuy nhiên thì sau đó tôi đã phát hiện ra rằng là cái quá trình lột xác nó có thể diễn ra nhanh như thế nào. If we were to open the cocoon halfway through the process, we wouldn't find a caterpillar. Nếu như chúng ta mổ một cái kén của con sâu ra ở giữa cái quá trình lột xác, Butterfly hybrid inside. Thì ở trong cái kén đó nó sẽ không phải là một cái sinh vật mà nửa sâu nửa bướm. Instead, there would literally be a blob of goo. Mà trong cái kén đó nó chỉ chứa một cái chất dịch nhầy mà thôi. So a common misperception is that the cells of the caterpillar rearrange into the butterfly. Có một cái nhận thức, có một cái quan niệm sai lầm rằng là ở trong quá trình lột xác thì các tế bào của con sâu nó sẽ sắp xếp lại để trở thành tế bào của một con bướm. However, recent discoveries have unveiled the mind-boggling truth that within this ooze, a new type of cell that some scientists refer to as imaginal cells begins to form. Tuy nhiên thì các nghiên cứu gần đây đã phát hiện rằng là trong cái dịch nhầy được chứa đựng ở trong cái kén thì một loại tế bào mới được hình thành. As if from thin air. They're not quite sure how it works. And they're totally different from the caterpillar cell. Và tế bào này được hình thành không phải từ các tế bào của con sâu mà thực ra nó hoàn toàn khác với các tế bào của con sâu. And so at first the caterpillar cells actually think that these new cells are an enemy. Và thực ra là ban đầu các tế bào cũ của con sâu nghĩ rằng là những tế bào mới này là kẻ địch. And so the immune system at first starts to gobble them up. Và vì thế nên là cái hệ miễn dịch của con sâu thì ban đầu sẽ tiêu diệt những tế bào mới này. But eventually the imaginal cells become so numerous that the caterpillar's immune system can't destroy them fast enough.
Tuy nhiên thì dần dần những cái tế bào mới này nó sản sinh nhiều lên đến mức mà cái hệ miễn dịch của con sâu nó không còn đủ khả năng mà tiêu diệt chúng đủ nhanh nữa. And so the imaginal cells are drawn together and they begin forming clumps. And then they cluster together. Và những tế bào mới này dần dần sẽ kết hợp lại với nhau và tạo thành những cái cụm tế bào. And they feed off the caterpillar soup that they're developing in. Và chúng tự nuôi dưỡng bản thân bằng cách là hút những chất dinh dưỡng ở trong cái dịch nhầy, ở trong cái kén. And as if by magic, one day the imaginal cells collectively become conscious of what they're creating. Và đến một ngày nào đó thì những cái tế bào mới này đột nhiên có được cái nhận thức rằng là chúng có nhiệm vụ là tạo ra một cái sinh vật mới. An entirely new organism. And so they begin taking on different roles and creating the intricate workings of a butterfly. Và những cụm tế bào khác nhau thì sẽ bắt đầu hình thành nên những cái bộ phận khác nhau trong cơ thể của một con bướm để cuối cùng chúng kết hợp lại tạo ra cơ thể của một con bướm. Now, during my metamorphosis, my life disintegrated completely. Và cũng như vậy thì ở trong quá trình lột xác của cá nhân tôi thì cuộc sống của tôi cũng bắt đầu tan rã. Everything that no longer served me, which was basically everything, began to fall away rapidly. Tất cả những cái điều mà không còn có ích cho tôi nữa mà đồng nghĩa với là gần như tất cả mọi thứ trong cuộc sống của tôi thì đều biến mất một cách rất là nhanh chóng. It was sticky and messy, and at times I felt like I was being torn apart. Và điều đó thì cảm giác khiến cho tôi cảm thấy rất là bừa bộn, rất là lộn xộn, và có những lúc mà tôi cảm thấy tôi đang bị giằng xé thành nhiều mảnh. But at the same time, I felt as if evolution had taken me over, and I knew with every fiber of my being that I was on the right path. Tuy nhiên thì tôi vẫn nhận thức được trong từng tế bào của cơ thể mình rằng là mình đang đi một con đường đúng đắn. And within 6 months, there was literally like no trace of anything that had been in my life before. Và chỉ trong vòng 6 tháng thì đã không còn dấu vết gì của cuộc đời cũ của tôi nữa. I walked away from my career, which was my business. Tôi đã từ bỏ cái công việc, cái sự nghiệp trước đó của mình. I sold my house. I ended my marriage. Tôi bán cái căn nhà cũ và tôi chấm dứt cái cuộc hôn nhân. I disconnected from people who drained my life. Tôi chấm dứt mối quan hệ với những người mà đang hút cạn cái sức sống của tôi. I sold all of my belongings. And I even found a new home for my dog. I was unrecognizable and identityless. Lúc đó thì mọi người không thể nhận ra được tôi nữa, và gần như là tôi là một người không có bản ngã, không có nhân dạng. I was neither bloated caterpillar nor emergent butterfly. Tôi vừa không phải là một chú sâu nhưng mà vẫn chưa phải là một con bướm. I was just a blob of primordial ooze, ripe with infinite possibilities. Mà tôi chỉ đơn giản là một đống dịch nhầy chứa đựng vô số những tiềm năng, chứa đựng vô số những khả năng mà thôi. Each new spark of imagination and inspiration ignited a flame of knowing within me. Tuy nhiên thì bất cứ một cái nguồn cảm hứng nào, bất cứ một cái sự tưởng tượng nào thì cũng đều thắp lên một cái ngọn lửa ở trong tôi. An awareness that I was changing. And that as I embraced who I really was, circumstances that didn't serve me shifted away with greater speed. Và tôi bắt đầu chấp nhận cái con người thực sự của bản thân mình. And as circumstances that didn't serve me shifted away with greater speed. Những cái hoàn cảnh mà không còn có ích cho tôi thì đã bắt đầu biến mất một cách rất là nhanh chóng. And I was drawn to live in alignment with my true self, my passions, my talents, and my longings with greater intensity than I'd ever experienced. Và tôi cảm thấy khao khát được sống đúng với bản chất của mình, sống đúng với những đam mê, những cái tài năng cũng như là những khát khao của mình một cách mãnh liệt hơn lúc nào hết. Before. Now, when the butterfly has matured, the chrysalis becomes transparent. Khi mà con bướm đã đủ trưởng thành thì cái vỏ kén sẽ trở nên trong suốt. The need for restriction has been outgrown.
Bởi vì con bướm nó không còn cái nhu cầu cần được bảo vệ hay là nhu cầu cần bị giới hạn sự tự do nữa. The butterfly emerges upside down and holds on to its empty shell with Và khi con bướm rời khỏi cái kén của mình thì ban đầu nó vẫn còn bám giữ lại cái kén đó một cách tôn sùng. such reverence, as if to say thank you to where it came from. Như thể là nó đang muốn nói lời cảm ơn với cái nơi mà nó xuất phát điểm của mình. Suddenly, things became clear to me. I was ready, and so I emerged back into the world, totally transformed. Cũng như vậy thì khi tôi cảm thấy sẵn sàng thì tôi cũng quay trở lại với thế giới bên ngoài, nhưng mà lần này thì đã với tư cách là một con người đã hoàn toàn chuyển hóa. And for a while, I felt like I dangled uncomfortably, in shock at what had just happened and who I had become. Và cũng như là con bướm nó vẫn đang bám víu lấy cái kén của mình, thì ban đầu tôi cũng cảm thấy rất là không thoải mái, cũng như là cảm thấy choáng váng bởi những điều vừa xảy ra, cũng như là bởi cái con người mà mình vừa trở thành. I felt vulnerable, crinkled, and damp after breaking free from my womb of change. Tôi cảm thấy không an toàn sau khi mà vừa thoát ra khỏi những cái khi khi vừa thoát ra khỏi cái kén của mình. I clung to the remnants for a little while I took deep breaths and learned to stretch my wings. Tôi vẫn còn bám víu lại với những cái dấu vết của cuộc đời cũ. Tuy nhiên thì tôi bắt đầu học cách dang đôi cánh của mình ra. I was in awe and appreciation for all that I'd been through. The emptiness, the depression, the numbness, the inspiration, the transmutation, and the re-emerging. Tôi cảm thấy biết ơn cũng như là choáng ngợp trước tất cả những cái điều đã xảy đến với mình. Đó là cảm giác trống rỗng, cái sự buồn, cái sự trầm cảm, cái cảm giác tê dại hay là những nguồn cảm hứng, và cuối cùng là sự chuyển hóa. I didn't know what to do next, but I trusted that when it was time, the wind would gently nudge me. Tôi không biết rằng điều gì sẽ xảy ra tiếp theo đối với mình. Tuy nhiên thì tôi vẫn có một cái niềm tin rằng là khi thời điểm đã chín muồi thì một ngọn gió sẽ nhẹ nhàng thôi thúc tôi To let go and ride the currents of my new life. Sẽ nhẹ nhàng thôi thúc tôi buông bỏ cái cuộc sống trong quá khứ một cách hoàn toàn và bước vào cuộc sống mới. I wasn't afraid because nothing had ever felt so right. Tôi không hề cảm thấy sợ hãi một chút nào, bởi vì là tôi cảm thấy được sống đúng với cuộc sống với con người thật của mình nhất. I was authentically, totally, and emphatically me for the first time in my life. Lần đầu tiên trong đời tôi cảm thấy mình hoàn toàn được sống đúng với bản thân. And I took one last look back at all that I had been, and then I released it completely. Tôi nhìn lại cái cuộc đời cũ của mình một lần cuối cùng và buông bỏ nó ra một cách hoàn toàn. And I was blown away at how effortless it was to fly. Và tôi cảm thấy kinh ngạc bởi cái việc là cất cánh bay lên nó dễ như thế nào. When you allow yourself to be who you truly are. Khi mà bạn cho phép bản thân được là chính bản thân mình. And instantaneously, everything I needed for my new life was drawn to me, one thing after another. Và ngay lập tức tất cả những cái điều mà tôi cần có được cho cái cuộc sống mới thì được thu hút về phía tôi, hết điều này đến điều khác. A relationship that fulfilled my longing for true love and acted as a catalyst for my expansion. Một cái mối quan hệ tình cảm mà đáp ứng được nhu cầu được yêu thương của tôi, cũng như là đóng vai trò là cái chất xúc tác cho sự phát triển cá nhân của tôi. Entered my life, which is my partner Joel. Thì đã đến với cuộc đời tôi, mà đó chính là Joel. As did living environments within which I could get acquainted with my new self. Và những cái môi trường sống mà ở trong đó chúng tôi có thể làm quen với con người mới của mình cũng được thu hút về phía tôi. And as I came into alignment with me, I became aware that there was a larger transformation taking place. Và ở trong quá trình mà tôi sống đúng với bản thân của mình thì tôi cũng nhận ra rằng là, hay là tôi cũng nhận thức được rằng là có một cái sự chuyển hóa
lớn lao hơn đang xảy ra ở xung quanh mình. There were countless other people experiencing similar episodes of metamorphosis. Mà cụ thể là có rất nhiều người khác cũng đang trải qua một quá trình lột xác giống như tôi vừa trải qua vậy. And somehow I knew that we were all part of something much greater. Và vì một lý do nào đó thì tôi biết chắc rằng là tất cả những người như vậy, tất cả chúng tôi đều thuộc về một cái gì đó lớn lao hơn. I became aware that I was not alone, and I felt drawn to other people who were Tôi nhận ra rằng là mình không chỉ có một mình, willing to take radical personal responsibility and risk the pain and fear of total transformation. và tôi bị thu hút bởi những người dám chịu trách nhiệm cho cuộc sống của bản thân, dám chịu những cái rủi ro rằng là họ sẽ phải trải qua đau đớn hay là cảm thấy sợ hãi In order to live life on their terms and fulfill their life's purpose. Để họ có thể sống cuộc sống theo quyền quyết định của cá nhân mình, cũng như là đạt được cái mục đích sống của họ. So if you are hearing these words, you are one of these people. Và nếu như các bạn đang lắng nghe những điều tôi nói thì các bạn cũng nằm trong số những người như vậy. So whether you're a caterpillar looking longingly at the butterflies flying above you, Và cho dù bạn đang là một con sâu đang ngắm nhìn những chú bướm bay trên đầu mình một cách khao khát, or you're clinging to the remnants of the life that you know is no longer yours, hay là bạn vẫn đang bám víu vào một cái cuộc đời mà không còn phù hợp với bạn nữa, your job is to answer the call, to trust the process, thì điều các bạn phải làm đó là đáp lại cái tiếng gọi rằng là các bạn phải tin vào cái quy trình, to embrace who you truly are. và đáp lại tiếng gọi rằng là các bạn phải chấp nhận cái con người thực của bản thân. Doing so gives other people permission to do the same. Và khi các bạn làm được như vậy thì cũng đồng nghĩa với việc các bạn đang giúp cho những người khác cũng làm được điều đó. A revolution of transformation and awakening starts with you. Một cuộc cách mạng của sự chuyển hóa và tỉnh thức đang bắt đầu từ bạn. Now I want to look at our human needs. Ở trong bài học tiếp theo này thì chúng ta sẽ tìm hiểu về những nhu cầu của con người. And it's extremely important to know what our human needs are and how they impact our lives. Việc chúng ta nhận thức được là con người có những cái loại nhu cầu nào và những tác động của chúng đến cuộc sống của chúng ta. And our decisions and behaviors. Cũng như là tác động đến những quyết định và hành vi của chúng ta thì là rất là quan trọng. Because they're all driven by meeting these needs. Keep in mind that we each prioritize some of these needs over others. Mỗi người trong chúng ta thì sẽ ưu tiên một số những cái nhu cầu nhất định hơn những cái nhu cầu khác. So our needs may be different than someone else's. Vì thế nên là nhu cầu của chúng ta thì hoàn toàn có thể khác so với nhu cầu của người khác. Plus, which needs are the most important for us at any given time of our life may change. Và bên cạnh đó thì việc chúng ta coi trọng cái nhu cầu nào nhất thì nó cũng có thể thay đổi theo thời gian, tùy thuộc vào là việc chúng ta đang ở đâu trong cuộc đời mình. Depending on the circumstances of our lives. So this is not written in stone. Therefore, whatever needs are priorities for us at the time will impact what we focus on. Vì thế thì cái việc là chúng ta muốn đặt ưu tiên cho cái nhu cầu nào ở trong thời điểm hiện tại thì sẽ ảnh hưởng đến cái việc là chúng ta tập trung vào điều gì, and how we react to situation. Cũng như là nó sẽ quyết định cách của chúng ta phản ứng lại với những cái tình huống khác nhau. So these needs are our driving force in our lives. Tuy nhiên dù thế nào đi chăng nữa thì những cái nhu cầu này nó vẫn là những cái nguồn động lực của chúng ta trong cuộc sống. So there are 6 human needs. The first one is certainty and comfort. Vậy thì chúng ta có 6 một con người có 6 cái loại nhu cầu. The second one is 6 human needs.
The first one is certainty and comfort. Nhu cầu thứ nhất là nhu cầu sự chắc chắn và thoải mái. The second one is uncertainty and variety. Nhu cầu thứ hai là nhu cầu có được sự không chắc chắn và mới lạ. The third one is significance. Nhu cầu thứ ba là nhu cầu có được giá trị bản thân. The fourth one is love and connection. Nhu cầu thứ tư là nhu cầu có được tình yêu thương và sự kết nối. The fifth one is growth. Nhu cầu thứ năm là nhu cầu phát triển bản thân. The last one and sixth one is contribution. Và nhu cầu thứ sáu cũng là nhu cầu cuối cùng là nhu cầu đóng góp. So the first four needs are called the needs of the personalities. Bốn cái loại nhu cầu đầu tiên thì có tên gọi là nhu cầu nhân cách. These four needs are things that we always find ways to meet. Find a way to meet them. Bốn nhu cầu này là bốn nhu cầu thiết yếu mà chúng ta sẽ tìm mọi cách để đáp ứng. They're vital. The last two are called the needs of the spirits, and their needs not always met. Còn hai cái nhu cầu thứ 5 và thứ 6 thì được gọi là nhu cầu về tinh thần. Không phải lúc nào thì chúng ta cũng đáp ứng được những nhu cầu này của bản thân. And in most cases, the first four needs must be met before a person is able to start to value and focus on meeting the last two needs. Và thông thường thì một người cần phải đáp ứng được 4 nhu cầu đầu tiên thì họ mới có thể bắt đầu coi trọng cũng như là tập trung vào hai cái nhu cầu cuối cùng. However, when we meet those higher level needs, it is when we truly feel fulfilled in our lives. Tuy nhiên thì chỉ khi chúng ta đáp ứng được hai cái nhu cầu cao hơn đó thì chúng ta mới cảm thấy thực sự trọn vẹn trong cuộc sống của mình. So what I want to do is I want to take a deeper dive into this because I think it's important to really understand it. Và vì thế thì trong bài học này chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn về các loại nhu cầu này. So the first need, certainty and comfort. Nhu cầu đầu tiên đó là nhu cầu có được cái sự chắc chắn và thoải mái. See, at our core, we want to feel that we are in control of our reality. Ở trong mỗi chúng ta thì đều luôn có một cái nhu cầu rằng là chúng ta cần phải là làm chủ được cái thực tại của bản thân. This feeling gives us security. This allows us to feel comfortable in our lives. Cái việc mà chúng ta cảm thấy mình có quyền kiểm soát đối với cuộc sống của mình thì sẽ mang lại cho chúng ta cái cảm giác an toàn cũng như là thoải mái. And to feel that we can avoid pain and create pleasure. Bởi vì chúng ta biết được rằng là mình hoàn toàn có khả năng tránh được những cái nỗi đau cũng như là tìm kiếm cái sự thỏa mãn. At the core, this is just survival mechanism that we have. Certainty makes us feel safe emotionally, psychologically, physically. Sự chắc chắn thì giúp chúng ta cảm thấy an toàn về mặt tâm lý, về mặt xúc cũng như là về mặt thể chất. So depending how much we value certainty will depend how much risk we're willing to take in our lives. Và chúng ta coi trọng cái sự chắc chắn đến mức nào thì sẽ quyết định xem là chúng ta sẵn sàng chấp nhận bao nhiêu rủi ro trong cuộc sống. You probably have met people on both ends of the spectrum. Có thể là bạn đã gặp những người ở hai đầu của thái cực này. Those who want to control every single aspect of their lives. Ở một bên thì sẽ có những người muốn kiểm soát đến từng chi tiết nhỏ nhất trong cuộc đời của họ. And those that crave uncertainty. Nhưng còn ở đầu kia thì sẽ có những người mà khao khát cái cảm giác là không chắc chắn. The extreme need of certainty, however, will hold you back. Tuy nhiên nếu như bạn quá coi trọng cái nhu cầu là có được sự chắc chắn. Because all growth and change really requires a certain level of certainty. Thì sẽ ngăn cản bạn thay đổi và phát triển, bởi vì là tất cả cái sự thay đổi, bất cứ cái sự thay đổi hay phát triển nào thì đều cần đi kèm với một cái mức độ không chắc chắn nhất định. And the second need is uncertainty and variety. Cái nhu cầu thứ hai đó là nhu cầu có được cái sự không chắc chắn hoặc là cái sự mới lạ. Yes, the second one is uncertainty. It's the opposite of the first one, I understand. Đúng là cái nhu cầu thứ hai này là nó trái ngược hoàn toàn với nhu cầu nhất. But think about it. What would happen if you
always knew everything that would happen to you. Tuy nhiên thì các bạn thử nghĩ mà xem điều gì sẽ xảy ra nếu như các bạn lúc nào cũng biết trước được rằng chuyện gì sắp xảy ra với mình. You'd probably be bored to death. You'd probably go crazy. Khả năng cao là các bạn sẽ cảm thấy nhàm chán, muốn chết, đúng không ạ? So uncertainty brings excitement and spice to our lives. Và cái sự cảm giác không chắc chắn nó sẽ mang lại sự hào hứng trong cuộc sống của chúng ta. So the level of certainty that you are willing and able to live with determines how much and how fast you will change. Và cái And how và việc chúng ta coi trọng cái cảm giác chắc chắn đến mức nào thì sẽ quyết định xem là chúng ta sẽ thay đổi nhanh đến đâu. much and how fast you will change. Keep in mind that being able to deal with uncertainty is also a skill that can be developed. Các bạn cũng hãy nhớ rằng là cái việc là đối phó với cảm giác không chắc chắn nó là một cái kỹ năng mà chúng ta có thể phát triển. So as you become more confident that you can deal with change, also as you start associating with uncertainty and change with something that creates happiness. Và vì thế nên nếu như bạn có thể liên hệ cái việc không chắc chắn với những cảm giác tích cực hay là với những cái cảm xúc tích cực, And helps you achieve your dreams, your desires for certainty will also increase. và bạn nhận thức được rằng là cái sự không chắc chắn sẽ giúp cho bạn đạt được những cái mục tiêu hay là những cái sự thay đổi mà mình mong muốn, thì cái nhu cầu có được sự không chắc chắn của bạn cũng sẽ tăng lên. So just keep in mind that uncertainty is also a skill that you learn. Và một lần nữa thì các bạn hãy luôn nhớ rằng It's also a skill that you learn. Cái việc đối phó với cảm giác không chắc chắn nó cũng là một cái kỹ năng mà các bạn hoàn toàn có thể học được. So it doesn't mean that just because you don't like uncertainty, you got to be stuck there. Need number 3 is significant. Cái nhu cầu thứ 3 đó là nhu cầu cảm thấy mình là người có giá trị. Now think about it. We all want to feel like we're special. We want to feel like we're important. We're needed. Tất cả chúng ta thì đều muốn cảm thấy rằng là mình là người đặc biệt, hay là mình là một người quan trọng, hay là mình là một người được người khác cần đến. We want to feel like we're special. We want to feel like we're important. We're needed. We're unique. There are a variety of ways that we can get significance. Và có rất nhiều cách mà chúng ta có thể tạo ra được cái giá trị cho bản thân. For example, you can get it by feeling like you're the best at something. Ví dụ như các bạn có thể cảm thấy mình là người có giá trị từ cái việc là bạn là một người giỏi nhất trong lĩnh vực nào đó chẳng hạn. By making a lot of money, by having the best house in your neighborhood. Hay là bằng việc kiếm được rất nhiều tiền, hoặc là việc sở hữu ngôi nhà đẹp nhất so với những người hàng xóm. By buying the latest things, getting a master's degree or doctorate. Hoặc các bạn cũng có thể tạo ra giá trị cho bản thân bằng cách là học tập, chẳng hạn như là học để lấy bằng thạc sĩ hoặc bằng tiến sĩ. Getting a master's degree or doctorate. By becoming a social influencer. By being the best dad. By having a bunch of tattoos all over your body. You can even be that person that has more problems than anyone else. You have the most drama. You can be the most intimidating, or even the most spiritual person. As you can see, that there are endless ways for you to feel significant. Nói tóm lại là có vô số những cách để bạn có thể tạo ra được cái giá trị cho bản thân, hay là để cho bạn cảm thấy rằng mình là người có giá trị. People will go to great lengths to feel significant in their lives. Và thực tế là con người ta sẽ sẵn sàng làm rất nhiều thứ để cảm thấy được mình là người có giá trị trong cuộc sống. And number 4 is love and connection. Cái nhu cầu thứ 4 là nhu cầu có được tình yêu thương và sự kết nối. So the next need is love and connection, whether we realize it or not. Love is that thing that we need more than anything. Cho dù chúng ta có nhận ra điều đó hay không, thì cái tình yêu thương nó vẫn luôn là một cái điều mà chúng ta cần đến nhiều hơn tất cả mọi thứ. When we love 100%, we feel alive, and it's a powerful force. Bởi vì là tình yêu thương là một cái động lực rất là to lớn. Khi chúng ta
Yêu thương, chúng ta yêu thương càng nhiều thì chúng ta càng cảm thấy có được sức sống. For love, many people are willing to do extraordinary things for others. Vì tình yêu thương thì con người ta có thể sẵn sàng làm được những điều phi thường. Whether it's the love that a parent has for a child or the love for a romantic relationship. Cho dù đó là tình yêu thương mà giữa bố mẹ với con cái, hay là tình yêu thương giữa hai người trong một mối quan hệ tình cảm. However, if we don't feel like we can get love, we settle for connection, which is a smaller aspect of it. Tuy nhiên thì nếu như chúng ta gặp khó khăn với cái việc là có được tình yêu thương, thì chúng ta sẽ chấp nhận một cái cấp độ thấp hơn của nó, đó là cái sự kết nối giữa người với người. Aspect of it. Even if these connections don't really serve us. Cho dù là những cái sự kết nối đó nó không thực sự có lợi cho chúng ta. There's a lot of ways to get connection, whether it's through a friendship, a pet, or even really connecting to nature. Có rất nhiều cách để chúng ta có được cái sự kết nối, có thể là từ tình bạn, hay là từ một con thú cưng, hay thậm chí là sự kết nối với thiên nhiên. See, less constructive ways of getting connections are through social media. Và có những cách để có được sự kết nối mà nó không thực sự lành mạnh, chẳng hạn như là qua mạng xã hội. Sacrificing our authenticity to conform to a group. Hay là hy sinh cái bản chất của mình để mà hòa nhập vào đám đông. Or people pleasing. Hay là luôn nỗ lực làm hài lòng người khác. We might not like it, but we do that if we feel like it helps us connect. Có thể là chúng ta không thích làm những việc đấy đâu, tuy nhiên thì chúng ta vẫn làm bởi vì là đó là cách để chúng ta có được cái sự kết nối. Need number 5 is growth. Nhu cầu thứ 5 là nhu cầu phát triển bản thân. See, the next one really is this need that we all have to a certain degree. Cái nhu cầu này là mỗi người trong chúng ta đều có nhu cầu phát triển bản thân, dù ở mức độ nào. Think about it. If you're not growing in an area of your life, that area is dying. Bởi vì các bạn thử nghĩ mà xem, nếu như có một cái lĩnh vực nào đó trong cuộc sống mà các bạn đang không phát triển, thì cũng đồng nghĩa với việc lĩnh vực đó đang chết dần chết mòn. This can be your relationship. It could be your business or any aspect of your personal life. Lĩnh vực đó thì nó có thể là bất cứ khía cạnh nào trong cuộc sống của bạn, từ các mối quan hệ cho đến việc kinh doanh hay là nghề nghiệp. If you're not growing, then it does not matter what you're creating in your exterior world. Nếu như bạn đang không phát triển chính bản thân mình thì không quan trọng rằng bạn đang tạo ra được những điều gì ở thế giới bên ngoài. That need for certainty can hold you back from growth, leaving you to feel empty and not being able to feel truly. Cái nhu cầu đầu tiên, nhu cầu có được cảm giác an toàn hay là chắc chắn, thì có thể ngăn cản bạn phát triển bản thân. Và từ đó thì khiến cho bạn cảm thấy trống rỗng và cảm thấy như cảm thấy như cuộc sống của mình không trọn vẹn. Growth can be scary because it can have uncertainty for some. Vì thế nên cái sự phát triển nó có thể gây ra nỗi sợ hãi với nhiều người, bởi vì nó đi kèm với cái cảm giác không chắc chắn. But it also brings a lot of fulfillment when you know that you're growing and that you're developing as a person. Tuy nhiên khi bạn biết rằng là mình đang phát triển và mình đang khi bạn biết rằng mình đang phát triển thì nó cũng sẽ mang lại cho bạn nhiều những cảm xúc hay là nhiều những cái giá trị. The last one is contribution. Và nhu cầu cuối cùng là nhu cầu được đóng góp. And this is an area where many people reflect on the later stages of their life. People reflect. Và thông thường thì con người ta thường đánh giá lại hay là nhìn lại cái nhu cầu này khi đã đến những giai đoạn sau của cuộc đời. On the later stages of their life. As we look at our legacy, good thing is that you don't have to wait to them. Tuy nhiên thì các bạn không phải chờ đến lúc đó mới có thể suy nghĩ hay là đánh giá về cái nhu cầu này. You can start contributing now. See, contribution is like the higher level of the need for significance. Mà các bạn hoàn toàn có thể bắt đầu đóng góp ngay từ bây giờ. Is that you don't have to wait to them. You can start contributing now.
See, contribution is like the higher level of the need for significance. Nhu cầu được đóng góp thì có thể được xem là một cái cấp độ cao hơn của cái nhu cầu là có được giá trị cho bản thân. The difference being that it's no longer about you. However, contribution is the essence of life. Và điểm khác biệt đó là cái nhu cầu tạo ra giá trị cho bản thân thì tập trung vào cá nhân bạn. Life is not about me. It's about us. Tuy nhiên thì cuộc sống này nó không chỉ xoay quanh cá nhân bạn mà thôi, mà nó xoay quanh tất cả mọi thành viên trong xã hội. We're social creatures and we have a natural need to feel that we have a higher purpose. Chúng ta là những cái sinh vật mà sống theo cái cấu trúc xã hội, và về bản chất thì chúng ta luôn có một cái nhu cầu rằng là chúng ta thuộc về một cái mục đích cao cả hơn. And our life has meaning. So the way we find that is to contributing to others. Và để có được điều đó, để cảm thấy rằng là mình đang thuộc về một cái mục đích cao cả hơn, thì chúng ta có thể làm được điều đó bằng cách là đóng góp cho xã hội hay đóng góp cho người khác. In fact, the feeling that we're contributing to others can help us overcome the biggest changes. Và thực tế là cái cảm giác rằng mình đang đóng góp được cho xã hội hay là mình đang giúp đỡ được cho người khác có thể giúp chúng ta vượt qua được những cái thử thách lớn nhất. If we think it has a purpose, life therefore is about creating meaning, and that comes from giving. Mục đích của cuộc sống là để tạo ra ý nghĩa, tạo ra giá trị, và điều đó thì đến từ việc cho đi, đến từ việc chia sẻ. So which need a person values the most, and which one they're starving to meet? Vậy thì cái việc là một người coi trọng cái nhu cầu nào nhất, cũng như là một người đang muốn đáp ứng được nhu cầu nào nhất của mình, What influences the choices that they make in their life? Sẽ quyết định rằng là họ sẽ đưa ra được những lựa chọn như thế nào trong cuộc sống. They will find a way to meet those needs one way or another, whether through a negative or positive way. Bởi vì khi một người coi trọng hay là muốn đạt được hay là muốn đáp ứng được một nhu cầu nào đó, thì họ sẽ tìm đủ mọi cách để đáp ứng nhu cầu đó, cho dù cách làm đó là tích cực hay tiêu cực. For example, someone robbing someone else can feel significant, had that thrill of uncertainty, and at the same time feel certain because they're the ones in control of the situation. And at the end of the day, fulfillment comes from something internal though. Tuy nhiên thì cái cảm giác rằng là cuộc sống của mình, tuy nhiên thì cái việc là cuộc sống của bạn có trọn vẹn hay không thì nó phải đến từ bên trong, nó phải đến từ chính bản thân bạn. So you can get these things from a negative aspect, but it's not really helping you grow and develop in a positive way. Vì thế nên là nếu như chúng ta đáp ứng một nhu cầu nào đó bằng một cách tiêu cực, mà cái cách đó thì không giúp cho chúng ta phát triển bản thân hay là chuyển hóa một cách tích cực, That's going to be significant to you long term. So thì nó cũng sẽ không mang lại cho chúng ta một cái kết quả lâu dài nào. you want to feel love. You want to feel like you're growing and contributing to others. So you might wonder how. Vậy thì có thể là các bạn đang cảm thấy như là bây giờ tôi cần tôi cần cái sự yêu thương, tôi cần phải phát triển bản thân, và tôi cần cảm thấy rằng là mình đang đóng góp được cho xã hội. So you might wonder, how can I do this? Thì các bạn có thể đang tự hỏi xem là vậy thì bây giờ làm thế nào mà tôi có thể đáp ứng được những nhu cầu đó. I'm going to give you some constructive ways of doing this. Vậy thì tôi sẽ gợi ý cho các bạn một số cách tích cực để các bạn có thể đáp ứng được những nhu cầu này. For example, certainty. You can have certainty by having a daily routine. Nhu cầu đầu tiên là nhu cầu có được cái sự chắc chắn, thì các bạn có thể đáp ứng được bằng cách là thiết lập nên những cái thói quen hay những cái lề thói hàng ngày. Or having a community around you that's supportive no matter what happens in your life. Hoặc là các bạn có thể tạo ra một cái cộng đồng xung quanh mình, bao gồm những người mà sẽ luôn ủng hộ bạn và hỗ trợ bạn, cho dù là bạn gặp phải khó khăn gì trong cuộc sống. You know, you're certain those people will support you. Also, you can have variety. You can have variety by adding diverse experience to your life. Cái nhu cầu thứ hai là nhu cầu có được cái sự mới mẻ, thì các bạn có thể đáp ứng được bằng cách là liên tục
tìm kiếm những cái trải nghiệm mới và bổ sung nó vào cuộc sống của mình. You can also try new things and learn new skills. Và các bạn cũng có thể trải nghiệm những điều mới và học hỏi thêm những cái kỹ năng mới. You can also have significance. You can meet the need of significance by using your talents and skills. Nhu cầu thứ ba là nhu cầu tạo ra giá trị cho bản thân, thì các bạn sẽ đáp ứng được bằng cách là sử dụng những cái tài năng cũng như là kỹ năng của mình. You can also master your skill and share your skills with other people. Và khi các bạn đã trở thành chuyên gia trong cái kỹ năng đó thì các bạn có thể chia sẻ nó với những người khác. You can develop love and connection. You can meet these needs by establishing lifelong friendships. Nhu cầu thứ tư là nhu cầu về yêu thương và sự kết nối, thì các bạn có thể đáp ứng được bằng cách là thiết lập lên những cái tình bạn mà kéo dài suốt cả cuộc đời. Spending more time with like-minded people, as well as improving your relationship skills. Hoặc là bằng cách dành nhiều thời gian với những người có đồng quan điểm, hay là những người có đồng quan điểm với mình hơn, hay là phát triển những cái kỹ năng trong các mối quan hệ. You can meet your need for growth, and you can do that by constantly learning. Nhu cầu thứ năm là nhu cầu về phát triển bản thân, thì các bạn có thể đáp ứng bằng cách là liên tục học hỏi thêm những kiến thức mới. For example, reading a new book, watching YouTube video, or following others to help you grow. Ví dụ như là đọc một cuốn sách, hay là xem những cái video bổ ích trên YouTube, hoặc là theo dõi một ai đó ở trên mạng xã hội. By taking a class, going to a seminar or workshop. Hoặc là tham gia một khóa học, hay là một cái hoặc là một buổi hội thảo. You can also surround yourself with people that really motivate you and challenge you to become a better. Bạn cũng có thể dành nhiều thời gian ở bên những người mà có thể truyền động lực cho bạn và thử thách bạn trở thành một cái phiên bản tốt hơn của bản thân mình. Person. And the other one is contribution. You can meet that need of contribution by sharing your talents and passionate with others. Và cuối cùng là nhu cầu đóng góp, thì các bạn có thể đáp ứng được nó bằng cách là chia sẻ những cái tài năng cũng như là đam mê của mình với người khác. You can also engage in other causes that are meaningful, that you're truly passionate about. Các bạn có thể đóng góp cho những cái lý tưởng cao đẹp mà bạn thực sự đam mê và tin tưởng. And that you really want to make a difference in. Để từ đó các bạn có thể tạo ra được một điều khác biệt cho thế giới. So ask yourself, which need are the most important to you? Currently. Vậy thì các bạn hãy tự đặt ra cho bản thân câu hỏi rằng là cái nhu cầu nào là quan trọng nhất đối với bạn trong cuộc sống hiện tại. Your life. How do you currently meet those needs? Và bạn đang làm những gì để đáp ứng được nhu cầu đó? Which areas of needs are you currently struggling with? Nhu cầu nào các bạn đang gặp nhiều khó khăn nhất trong việc đáp ứng? The most, and that you want to work on. In what way do you feel like that need is not being met? Và theo bạn thì vì sao các bạn lại chưa đáp ứng được nhu cầu đó? Because again, getting clarity is essential to meeting those needs. Bởi vì là phải hiểu rõ được những cái điều này thì các bạn mới có thể bắt đầu đáp ứng được những nhu cầu đó. What do you believe is necessary for your needs to be met? Theo bạn thì mình sẽ cần phải làm gì mới đáp ứng được những nhu cầu này? And how can you meet these needs in a way that will help you truly feel fulfilled? Và bằng những cách nào mà các bạn có thể đáp ứng nhu cầu đó và đồng thời lại sống một cuộc đời trọn vẹn và có ý nghĩa? That will truly help you know that you are living a life of integrity, of purpose, of meaning, and that you're fulfilled in it. Thank you. Buổi học chúng ta tạm dừng ở đây để mọi người có thể nghỉ trưa. Chúng ta sẽ quay lại buổi học vào 2 giờ chiều.
you.